Đã suốt 2 năm trời nữ minh tinh này không nhận được bất kỳ một kịch bản nào. Thế nhưng cô vẫn ảo tưởng sức mạnh rằng bản thân là một ngôi sao hạng A được người người nhà nhà săn đón. Ngay cả khi đi ăn cô cũng cần có người đi theo. Cô cho rằng nếu cô không làm như vậy thì những tay săn ảnh sẽ chụp trộm cô bất cứ lúc nào. Vì để có được vai diễn sau nhiều năm nằm dài không có việc làm, Jun Seo đành phải tới một văn phòng luật thực tập. Có thể nói Jun Seo là một trong những nữ minh tinh khốn khổ nhất trong lịch sử Hàn Quốc. Ngày hôm đó mấy tay quản lý lại thảo luận về hoàn cảnh khốn khổ của Jun Seo. Tại nhà riêng, Jun Seo đột nhiên đổ một nắm thuốc màu trắng ra lòng bàn tay. Jun Seo đang định uống chúng thì quản lý đột nhiên từ đâu lao vào. Quản lý quỳ rạp xuống đất rồi ném hết nắm thuốc đi. Quản lý cho rằng Jun Seo nghĩ không thông nên muốn làm liều. Ai mà có dè, Jun Seo chỉ đang uống vitamin mà thôi. Lúc này đôi mắt tinh như cú của Jun Seo chợt liếc thấy kịch bản trên tay quản lý. Quản lý thành thật nói đây là kịch bản của một diễn viên khác rồi vội giấu nó đi. Trong lòng Jun Seo bỗng ngập tràn sự thất vọng. Sau đó nhân lúc quản lý không để ý, Jun Seo đã cướp lấy kịch bản rồi chạy vào nhà vệ sinh khóa trái phòng. Mặc cho quản lý điên cuồng gõ cửa, Jun Seo vẫn làm lơ. Jun Seo không kiểm soát được bản thân, dần đắm chìm vào dòng suy nghĩ của nữ chính trong kịch bản. Đã quá lâu không được diễn, Jun Seo thèm khát được đứng trước máy quay. Cô ước bản thân được là nữ chính trong kịch bản kia. Xem mãi cuối cùng Jun Seo lại lên cơn ảo tưởng sức mạnh. Cô cho rằng kịch bản này sinh ra là dành cho cô. Vì vậy Jun Seo đã vứt hết lòng tự tôn bấy lâu, cầu xin quản lý đề cử mình với biên kịch. Quản lý không thể tự quyền sắp xếp chuyện này, chỉ đành đưa Jun Seo tới gặp biên kịch. Cô muốn thì cô đi mà tự hỏi chứ ai mà rảnh má ơi. Thế nhưng biên kịch đã từ chối thẳng. 2 năm gần đây Jun Seo không nhận được bất kỳ vai diễn nào, không chỉ vì cô dính scandal mà còn vì kỹ năng diễn xuất của cô rất tệ. Biên kịch là một người thông minh không muốn đối mặt với rủi ro. Nghe vậy Jun Seo lập tức khóc lóc ăn vạ. Cô nằng nặc cầu xin biên kịch cho cô một cơ hội cuối cùng. Cuối cùng biên kịch cũng phải chịu thua cái sự dai như đỉa đói của Jun Seo. Thế nhưng biên kịch cũng có một điều kiện. Cô yêu cầu Jun Seo phải tới văn phòng luật thực tập để thấu hiểu tính cách của một nữ luật sư. Nếu Jun Seo có tiến triển tốt, biên kịch sẽ xem xét lại. Thế nhưng Jun Seo được nuông chiều từ bé, cô cảm thấy công việc này không xứng với mình. Giám đốc nghe mà tức cái mình bắt đầu kích đểu Jun Seo. Jun Seo quả nhiên đã mắc bẫy. Sau một hồi thuyết phục cuối cùng Jun Seo cũng đồng ý tới văn phòng luật sư thực tập. May mắn mà giám đốc văn phòng luật quản lý liên hệ lại là fan hâm mộ cuồng nhiệt của Jun Seo. Không bao lâu sau, giám đốc văn phòng luật đã tới nhờ một luật sư kèm cặp Jun Seo. Nam luật sư đẹp trai chân dài này chính là Kwon Dung Úc, một luật sư chưa bao giờ thua kiện. Ban đầu Dung Úc không đồng ý với yêu cầu ngớ ngẩn này, thế nhưng dưới sức ép của tiền thưởng và chủ nghĩa nhân đạo, cuối cùng Dung Úc cũng phải nhượng bộ. Vốn cho rằng Jun Seo sẽ trải qua 3 tháng thực tập này như một người bình thường. Ai ngờ ngày đầu tiên đi làm Jun Seo đã mắc vô số những sai lầm. Vào ngày đầu tiên đi làm, Jun Seo vẫn chứng nào tật nấy, ăn mặc lồng lộn như một minh tinh. Sau đó để thể hiện độ nổi tiếng của bản thân, Jun Seo không ngần ngại diễn xuất trước mặt Dung Úc. Dung Úc nhìn Jun Seo ưỡn ẹo mà tức ứa gan. Biết Jun Seo chẳng được cái nước gì, Dung Úc để cô ngồi tiếp nhận điện thoại. Thế nhưng đây là lần đầu tiên Jun Seo đi làm văn phòng, cô căn bản không hiểu gì về máy móc thiết bị ở đây. Sau khi nhận được điện thoại, Jun Seo trực tiếp kéo dây điện thoại tới chỗ Jun Seo nói dây nối không đủ dài. Dung Úc mặt méo sệt trực tiếp ra ngoài nghe điện thoại. Sau nửa ngày quan sát, Dung Úc khẳng định Jun Seo không có năng lực của một thư ký. Dung Úc cho rằng Jun Seo chỉ cần không làm loạn, không gây phiền phức cho anh là đã tốt lắm rồi. Thế nhưng có nằm mơ, Dung Úc cũng không ngờ rằng Jun Seo là chúa tể của sự rắc rối. Không ngờ đến cả việc đi ăn trưa Jun Seo cũng không muốn đi một mình. Jun Seo đứng trước cửa một mực đòi Dung Úc đi ăn trưa cùng cô. Đáng tiếc là hôm nay Dung Úc phải đi gặp khách hàng. Vì vậy Dung Úc lập tức từ chối đề nghị vớ vẩn của Jun Seo. Không còn cách nào khác, Jun Seo chỉ đành tới phòng nghỉ pha một tách trà chấm nói. Jun Seo vừa mới pha trà xong, bên ngoài đột nhiên truyền đến tiếng sột soạt vô cùng kỳ lạ. Cô lập tức nâng cao cảnh giác. Jun Seo vốn định uống trà thay cơm, ai ngờ bên ngoài lại có tiếng động lạ. Jun Seo chậm chậm đi ra bên ngoài quan sát. Đúng như những gì Jun Seo suy nghĩ, bên ngoài quả nhiên xuất hiện một người đàn ông lạ mặt. Sau khi nhìn thấy Jun Seo, anh ta liền đi thẳng tới chỗ cô. Jun Seo sợ hãi lùi về phía sau. Trước tình thế ngàn cân treo sợi lông, chân đồng nghiệp của Jun Seo đã đi ăn về. Lúc này Jun Seo mới nhận ra người đàn ông kỳ lạ đứng trước mặt cô là một trong những đối tác của văn phòng. Hóa ra tất cả mọi chuyện đều vì Jun Seo suy nghĩ quá lên. Nữ đồng nghiệp nhắc nhở Jun Seo phải biết nắm bắt cơ hội bổ sung kiến thức. Nếu Jun Seo muốn thực tập thật sự thì hãy trau dồi thêm nhiều kiến thức liên quan đến pháp luật, bởi bạn không thể đóng giả làm cá khi bạn không biết bơi. Bình thường Jun Seo rất ghét bị người khác nói này nói nọ, vì vậy cô bắt đầu chú tâm vào công việc của mình. Thế nhưng khi Jun Seo bỏ công bỏ sức dọn dẹp bàn làm việc giúp Dung Úc, anh không những không khen ngợi mà còn mắng cô một trận. Dung Úc cho rằng Jun Seo rảnh rỗi sinh nông nổi thì làm chuyện khác chứ đừng làm rối tung rối mù tài liệu của anh. Nhờ phúc của Jun Seo mà Dung Úc đã lạc mất vài tập tài liệu quan trọng. Cảm thấy lòng tốt của mình bị ném cho chó ăn, Jun Seo lập tức gân cổ cãi nhau với Dung Úc. Đúng lúc này một dòng suy nghĩ kỳ lạ đột nhiên xuất hiện trong trí não của Jun Seo. Jun Seo nghi ngờ Dung Úc là gay. Nghĩ tới đây Jun Seo không khỏi tò mò mà trực tiếp hỏi Dung Úc. Nghe xong Dung Úc liền chậm chậm bước về phía Jun Seo. Xin lỗi, tôi không phải là gay, chỉ là tôi không cảm thấy hứng thú với cô thôi. Ngay khi Dung Úc thốt ra những lời này, Jun Seo liền tức muốn hộc máu. Cuối cùng Jun Seo tức giận quay người bỏ đi. Jun Seo vừa bước ra khỏi cửa, luật sư Choi đã mở cửa bước vào. Lúc này Dung Úc mới biết luật sư Choi mới chính là người tự ý lấy tài liệu của anh. Thôi rồi Lượng ơi,
Hóa ra Dung Úc đã vu oan cho Jun Seo. Với tư cách là một người đàn ông, sau một hồi suy nghĩ, Dung Úc quyết định đi xin lỗi Jun Seo. Dung Úc cho rằng anh chỉ cần xin lỗi là Jun Seo sẽ lập tức tha lỗi cho anh. Ai ngờ Jun Seo lại vì chuyện này mà ghi thù Dung Úc. Điều này khiến Dung Úc càng thêm định kiến với Jun Seo. Tối đó văn phòng luật quyết định tổ chức tiệc chào mừng Jun Seo. Dung Úc nghe xong lập tức từ chối vì anh còn bận đi tiếp khách. Thế nhưng vì không thể chịu nổi cái tính lải nhải của giám đốc, cuối cùng sau khi gặp khách hàng, Dung Úc liền tới buổi tiệc. Lúc này Jun Seo đã say ngoác cần câu. Trước khi đi, Jun Seo đã hứa với quản lý rằng cô sẽ không uống rượu bừa bãi. Thế nhưng Jun Seo hứa thì hay còn làm thì dở. Mới vào bàn tiệc chưa được bao lâu, Jun Seo đã say bét tè lè nhè. Trước mặt tất cả mọi người, Jun Seo không ngừng tố cáo hành vi vô nhân đạo của Dung Úc. Giờ đây cuối cùng Jun Seo cũng tìm thấy người mà cô hận đến tận xương tủy. Không nghĩ nhiều, Jun Seo lập tức lao về phía Dung Úc. Ai mà có dè, Dung Úc lại né sang một bên theo phản xạ tự nhiên. Jun Seo không kịp phanh lại lao thẳng vào xe rác của cô lao công. Sau đó Jun Seo ngã sõng xoài trên nền đất trước sự ngỡ ngàng của tất cả mọi người. Ngày hôm sau khi tỉnh rượu, Jun Seo cảm thấy vô cùng bẽ mặt. Đợi tới khi Dung Úc tới văn phòng, tất cả đồng nghiệp đều mắng anh một trận vì hôm qua anh đã cố tình không đỡ Jun Seo. Đây quả thật là một cú sốc tinh thần rất lớn đối với một người con gái. Nhiều người nói về vấn đề này tới nỗi một người không bao giờ nói đạo lý như Dung Úc cũng bị tẩy não. Dung Úc lập tức cảm thấy tự nghi ngờ chính bản thân mình. Sau khi vào phòng làm việc, Dung Úc không thể không chú ý tới Jun Seo. Vốn cho rằng một người hay ghi thù như Jun Seo nhất định sẽ thực hiện một kế hoạch trả thù hoàn hảo. Ai mà có dè, Jun Seo lại ăn mặc xinh đẹp chào đón Dung Úc. Trong công việc, Jun Seo cũng đã tiến bộ hơn rất nhiều. Sự thay đổi đến choáng ngợp của Jun Seo khiến Dung Úc bỗng không thể bới lông tìm ra lỗi sai của cô. Thế nhưng Jun Seo càng không phát hỏa, Dung Úc càng cảm thấy hoang mang lo sợ. Chính vì vậy Dung Úc đã chủ động mời Jun Seo đi ăn tối. Nghe xong Jun Seo liền cảm thấy vui mừng khôn xiết. Thế nhưng cô vừa mới cùng quản lý ăn uống no say trên xe, hiện không thể ăn thêm một cái gì. Cuối cùng Jun Seo chỉ đành lấy lý do bản thân đang giảm cân để từ chối lời mời. Sau đó Jun Seo tới phòng trà chủ động pha cho Dung Úc một ly cà phê. Thế nhưng Jun Seo vừa đi tới cửa đã nghe thấy đồng nghiệp bàn tán về vụ bê bối của mình. Mặc dù đã bị người đời vu khống và mắng chửi về vấn đề này vô số lần, nhưng Jun Seo vẫn chưa thể quen với việc này. Jun Seo buộc mình phải giả vờ không quan tâm, mỉm cười bước vào phòng pha trà. Dung Úc đi ngang qua tình cờ bắt gặp cảnh tượng Jun Seo cố nở một nụ cười trên môi. Ngay cả bản thân Dung Úc cũng không nhận ra anh bắt đầu để tâm tới Jun Seo. Hôm sau khi đi làm, Jun Seo vô tình xảy ra va chạm với một ông chú. Ông chú khó tính ép Jun Seo phải xuống xe để nói chuyện cho ra nhẽ. Khi Jun Seo còn đang hoang mang chưa biết giải quyết như thế nào, Dung Úc bỗng từ đâu xuất hiện. Thấy Jun Seo bị bắt nạt, Dung Úc đã ra mặt giải quyết thay cô. Chính vì vậy Jun Seo đã mời Dung Úc đi ăn tối để cảm ơn anh. Cuối cùng hai người cũng có thể giảng hòa, xóa bỏ bài xích về đối phương. Mỗi khi say, Jun Seo đều choáng tới mức đứng không vững. Thế nhưng lần này Dung Úc không né sang một bên nữa, thậm chí anh còn chủ động tiến lên phía trước đỡ Jun Seo. Jun Seo thấy vậy vừa ngạc nhiên vừa vui mừng khôn xiết. Jun Seo cứ tưởng mối quan hệ giữa cô và Dung Úc đã thân thiết hơn, thế nhưng Jun Seo đã nhầm. Sáng hôm sau khi Jun Seo đi làm, đập vào mắt cô lại là khuôn mặt lạnh tanh của Dung Úc. Nhìn mặt Dung Úc cứ như thể không muốn bất kỳ ai tiến lại gần mình. Hơn nữa bởi vì Dung Úc đã công nhận Jun Seo là thư ký của mình, thế nên Jun Seo đột nhiên có vô số việc cần làm. Trước kia khi không có việc gì làm, Jun Seo luôn cảm thấy bản thân không được trân trọng. Bây giờ có việc làm rồi, Jun Seo lại than thân trách phận vì phải làm quá nhiều. Jun Seo chợt cảm thấy giấc mơ trở thành nữ luật sư mạnh mẽ của cô còn quá xa vời. Ngày hôm sau, Dung Úc đã cho Jun Seo một cơ hội đổi đời. Sau nhiều ngày suy nghĩ, Dung Úc quyết định để Jun Seo cùng mình tới gặp tiền bối. Vì Jun Seo có thân phận đặc biệt cho nên Dung Úc đã tỉ mỉ bịt kín mít khuôn mặt giúp cô. Một người yêu cái đẹp như Jun Seo không thích điều này một chút nào. Để trấn an cô, Dung Úc chỉ có thể nói dối rằng tiền bối là một fan hâm mộ cuồng nhiệt của cô, vì vậy hai người phải thận trọng. Lúc này tâm trạng của Jun Seo bỗng tốt lên rất nhiều. Đúng như những gì Dung Úc đã dự đoán, vừa mới tới nơi tiền bối đã để mắt tới Jun Seo. Cho dù là vô tình hay cố ý nhưng thi thoảng tiền bối lại nhìn chằm chằm Jun Seo. Thậm chí tiền bối còn yêu cầu Jun Seo tháo khẩu trang ra cho dễ thở. Không còn cách nào khác, Dung Úc chỉ có thể bôi nhọ Jun Seo để đối phương không để mắt tới cô thư ký. Sau khi bước ra từ cửa nhà vệ sinh, tiền bối đã đứng chặn Jun Seo ở cửa. Thậm chí tiền bối còn kiếm cớ nhìn Jun Seo trông quen quen để động tay động chân với cô. Ngay khi Jun Seo cảm thấy bản thân không thể đối phó được với tên dê già này, Dung Úc bỗng từ đâu xuất hiện bảo vệ cô. Trên đường về, Jun Seo chợt nghĩ ra điều gì đó. Suốt đường đi, Jun Seo không ngừng hỏi Dung Úc xem tiền bối là người như thế nào. Hết cách, Dung Úc đành phải thừa nhận rằng khi nãy anh đã nói dối cô. Trên thực tế vị tiền bối này là một tên dê già có tiếng trong ngành. Chính vì vậy Dung Úc muốn Jun Seo giúp anh phân tán sự chú ý của tiền bối. Dung Úc không muốn nói trước với Jun Seo vì anh lo sợ kỹ năng diễn xuất của cô sẽ phá hỏng chuyện tốt. Thấy khả năng diễn xuất của mình bị nghi ngờ, Jun Seo lập tức nổi nóng. Để Jun Seo bớt giận, Dung Úc đã cho cô nghỉ ngơi nửa ngày. Vừa hay hôm nay Jun Seo muốn tới tòa án tận mắt chứng kiến cảnh thẩm án để mở mang tầm mắt. Chính vì vậy luật sư Choi đã dẫn theo Jun Seo tới tòa án. Không ngờ trên đời này lại có một cô gái ngang nhiên nói dối trước mặt quan tòa. Nhìn cô gái nói dối mà mặt không đỏ tim không đập nhanh, Jun Seo cũng phải kinh ngạc. Thế nhưng lúc này Jun Seo vẫn không biết rằng chỉ một vài ngày nữa nhân sinh quan của cô sẽ lại thay đổi vì cô gái này. Hôm đó đương sự của Dung Úc lại là cô bé nói chuyện không lý lẽ, thường xuyên cố tình gây chuyện với người khác.
Thấy cô bé vừa không có thái độ hợp tác vừa nói dối không chớp mắt, Jun Seo tức muốn ói máu. Không nghĩ nhiều, Jun Seo lập tức lao vào phòng cãi nhau với cô bé kia một trận. Thế nhưng Dung Úc lại đứng về phía cô bé đuổi Jun Seo ra ngoài. Jun Seo thật sự không thể hiểu nổi. Jun Seo nói hết cho Dung Úc nghe những gì cô đã nhìn thấy và nghe được tại tòa án. Thế nhưng một người vốn luôn chính trực như Dung Úc nay lại nói rằng một luật sư không thể chỉ bảo vệ cho những người vô tội. Dung Úc còn kêu Jun Seo tới trường của cô bé kia nhờ bạn bè cô bé viết đơn kiến nghị. Jun Seo đã đi khắp trường nhưng không một ai sẵn lòng đứng ra làm chứng cho cô bé kia. Tất cả mọi người đều dè bỉu cô gái. Tình trạng không được chào đón của cô bé còn tệ hơn cả tình trạng của Jun Seo khi bị tẩy chay. Khi Jun Seo tới tìm giám đốc công ty, cô vô tình phát hiện cô gái kia từng là thực tập sinh ở công ty cô. Sau đó vì mải mê với công việc làm thêm mà cô bé đã bỏ lỡ cơ hội debut. Ra tới cửa, Jun Seo vô tình gặp Minji, một nữ minh tinh mới nổi cũng là một trong những kẻ thù không đội quần chung của cô. Thấy Jun Seo đi về phía mình, Minji cố tình đá đều Jun Seo. Lúc này Jun Seo đã không còn giữ được bình tĩnh. Giữa đường giữa chợ, Jun Seo lập tức lao vào túm tóc tạt tai tát tới tấp Minji. Sau sự việc này không hiểu vì sao Jun Seo chợt cảm thấy đồng cảm với cô bé kia. Có lẽ cô bé đã bị hiểu lầm giống như cô. Có lẽ cái cô bé cần nhất chính là sự quan tâm từ mọi người. Sau khi biết cô bé bị hiểu lầm, Jun Seo đã chủ động tới tìm cô bé. Em đang cảm thấy mệt mỏi lắm hả? Những lời này vừa thốt ra, cô bé trước đây vốn luôn kiêu ngạo bỗng bật khóc nức nở trước mặt Jun Seo. Cô bé vừa khóc vừa nói ra lý do vì sao cô phải nói dối. Cô sợ rằng chỉ cần bản thân lỡ miệng nói ra sự thật thì sẽ bị mọi người tẩy chay. Cô không biết từ khi nào thói quen xấu này đã trở thành thứ để cô bảo vệ chính mình. Nghe cô bé tâm sự, Jun Seo vô cùng xúc động. Jun Seo tới gần ôm cô bé vào lòng, nhẹ nhàng an ủi cô. Dung Úc đi ngang qua vô tình nhìn thấy cảnh tượng này. Ấn tượng ban đầu của Dung Úc về Jun Seo cũng đã thay đổi. Cuối cùng Dung Úc đã đứng ra biện hộ cho cô bé trắng án. Thật ra cô bé có một vài người bạn thân là nghệ sĩ nổi tiếng. Bởi vì cô bé từng là thực tập sinh chuẩn bị debut nên việc bán chữ ký của thần tượng không phải là nói dối hay lừa đảo. Chính vì vậy mà tòa án không thể kết tội cô bé. Đương nhiên cuối cùng cô bé đã được trắng án. Đây cũng là lần đầu tiên Jun Seo được cùng tham gia giải quyết một vụ án. Mặc dù là lần đầu nhưng Jun Seo đã giúp Dung Úc rất nhiều. Bước chân ra khỏi cửa tòa, Dung Úc không ngừng khen ngợi Jun Seo. Đúng lúc này khăn của Jun Seo bị gió thổi bay. Dung Úc chủ động nhặt chiếc khăn lên rồi giúp Jun Seo choàng khăn vào cổ. Khoảnh khắc này trái tim của Jun Seo bỗng loạn nhịp. Để mối quan hệ giữa bản thân và Dung Úc càng thêm khăng khít, Jun Seo đã chủ động nêu ra mong muốn được học hỏi kiến thức pháp luật từ Dung Úc. Lý tưởng rất cao cả nhưng hiện thực lại phũ phàng. Jun Seo có chết cũng không ngờ Dung Úc là một người không biết đùa. Nghe Jun Seo nói muốn học hỏi kiến thức liên quan đến luật pháp, Dung Úc thật sự chuẩn bị bảng trắng mực đen giảng bài cho cô. Nhìn dáng vẻ chăm chú giảng bài của anh, Jun Seo muốn bật khóc. Mất cái công cô trang điểm kỹ càng vậy mà. Hôm đó Jun Seo cùng Dung Úc tới tòa án giải quyết một vụ án. Một nữ công tố viên bỗng gọi với Dung Úc lại. Nhìn qua có thể thấy Dung Úc và nữ công tố viên là bạn tốt. Sau khi giới thiệu, Jun Seo biết nữ công tố viên này tên Yeon. Yeon thân thiện mời Dung Úc và Jun Seo uống cà phê. Trong văn phòng, Yeon thuần thục đưa cho Dung Úc một cốc latte. Yeon không ngừng khoe khoang mối quan hệ thân thiết giữa cô và Dung Úc với Jun Seo. Yeon khẳng định cô biết tất cả sở thích cũng như sở đoản của Dung Úc. Thấy vậy, Jun Seo rất thắc mắc về mối quan hệ của hai người. Jun Seo ngơ ngác ngỡ ngàng khi biết kể từ khi học đại học hai người đã thân như cứt với đít. Ra khỏi cửa tòa án, sự ghen tuông của Jun Seo lộ rõ trên mặt. Thế nhưng dường như bản thân Jun Seo vẫn chưa nhận ra điều này. Jun Seo đột nhiên quay sang trút hết bực bội lên người Dung Úc. Dung Úc lại quay sang trách Jun Seo đột nhiên vô duyên vô cớ làm ầm lên. Anh thật sự không thể hiểu nổi cô đang nghĩ gì trong đầu. Sau khi quay về văn phòng luật sư, có một cô gái tóc dài tới tìm Dung Úc. Thế nhưng khi gặp mặt Dung Úc tại phòng tiếp đón khách hàng, cô gái lại lưỡng lự không dám nói ra. Đúng lúc này Jun Seo mang cà phê tới cho hai người. Khi Jun Seo chuẩn bị rời đi, cô gái bỗng lớn tiếng gọi cô. Cô gái muốn Jun Seo ở lại cùng cô và Dung Úc. Như vậy có thể giúp cô gái không ngần ngại nói ra bí mật của mình. Hóa ra cô gái này đang bị người yêu cũ bám đuôi. Thế nhưng hiện cô chưa có tổn thất về người hay về của nên chưa thể tố cáo anh ta. Trong một lần nằm lướt top, cô vô tình hình thấy bài viết của luật sư Dung Úc. Bài viết đó viết về sự an toàn của phụ nữ thời nay. Chính vì vậy cô gái đã mạnh dạn tới đây cầu xin sự giúp đỡ của Dung Úc. Nghe xong, Dung Úc liền hỏi cô gái lý do chia tay với bạn trai. Cô gái thừa nhận người yêu cũ của cô là một kẻ biến thái có tính chiếm hữu vô cùng cao. Trong một lần hẹn hò, anh ta đã bỏ thuốc mê vào đồ uống của cô. Sau đó anh ta đã tự ý mở điện thoại xem hết mọi bí mật của cô. Nghe thấy hai từ bỏ thuốc, Jun Seo bất giác rùng mình. Nó khiến cô chợt nhớ lại quãng thời gian tồi tệ trong quá khứ. Sau đó Jun Seo đã chủ động xin Dung Úc cho mình tham gia vào vụ án này. Jun Seo muốn theo vụ án này từ đầu tới cuối. Sau khi có sự cho phép của Dung Úc, Jun Seo trực tiếp tới tìm cô gái kia. Cô gái ngại ngùng mời Jun Seo lên phòng nói chuyện. Thấy chai nước rơi lăn lóc dưới sàn nhà, Jun Seo liền bước tới nhặt nó lên. Thế nhưng Jun Seo vừa mới cúi đầu xuống, ánh mắt của cô đã va phải người đàn ông đang trốn dưới gầm ghế. Jun Seo sợ hãi hét lớn, cô không ngừng lùi về phía sau theo phản xạ tự nhiên. Người đàn ông này chính là người yêu cũ của cô gái tóc dài kia. Thấy bản thân đã bị bại lộ, người đàn ông liền động tay động chân với hai người. Trong lúc xô xát, Jun Seo vô tình bị thương. Khi người đàn ông chuẩn bị tẩn cho Jun Seo thêm một trận nữa, một bàn tay bỗng từ đâu xuất hiện túm chặt anh ta. Nhìn cái cách Dung Úc bảo vệ mình, trái tim Jun Seo bỗng loạn nhịp.
Jun Seo có cảm giác bản thân ngày càng say mê Dung Úc, không uổng sự kỳ vọng của mọi người, cuối cùng Dung Úc cũng đã thắng kiện. Hai người vừa bước chân ra khỏi cửa tòa án, Jun Seo lại nhìn thấy vị khách không mời mà đến. Trong đầu Jun Seo lập tức vang lên một hồi chuông cảnh báo. Lẽ nào người phụ nữ này muốn cướp Dung Úc từ tay cô sao? Đúng như những gì Jun Seo suy nghĩ, chỉ một giây sau Yeoreum đã nhìn thấy Jun Seo và Dung Úc. Yeoreum lập tức lớn tiếng gọi Dung Úc. Jun Seo vẫn muốn vẫy vùng thêm một chút, cô nhanh chóng kéo Dung Úc quay người lại. Thế nhưng Yeoreum vẫn kịp thời đuổi tới nơi. Yeoreum kiếm cớ có chuyện quan trọng cần nói để được đi ăn trưa riêng với Dung Úc. Jun Seo lại một lần nữa bị tình địch đánh bại, trơ mắt đứng nhìn Dung Úc bị kéo đi. Trong khi dùng bữa, Yeoreum tiết lộ bản thân vừa mới tiếp nhận vụ án của Jun Hee. Jun Hee là một người phụ nữ có tuổi đã bị chồng bạo hành suốt nhiều năm. Vì tự vệ mà Jun Hee đã vô tình tiễn chồng đi chầu Diêm Vương. Mặc dù đã tiếp nhận vụ án nhưng Yeoreum vẫn không biết nên giải quyết như thế nào. Yeoreum mong Dung Úc có thể giúp cô đưa ra giải pháp. Vì tình bạn khăng khít bấy lâu của hai người, Dung Úc đành phải đồng ý. Sau khi quay về văn phòng, thái độ của Jun Seo dành cho Dung Úc thay đổi một cách chóng mặt. Có thể thấy Jun Seo lật mặt còn nhanh hơn lật bánh tráng. Thân là một trực nam điển hình, Dung Úc không biết bản thân đã làm gì sai. Sau khi hỏi một thôi một hồi, Dung Úc vẫn không hiểu vì sao Jun Seo tức giận như vậy. Thấy anh hỏi mãi mà không hỏi đến vấn đề chính, cô trực tiếp phát hỏa. Con gái quả là sinh vật khó hiểu. Jun Seo giận Dung Úc đến nỗi không muốn nói ra lý do. Tối đó cả văn phòng luật tới một nhà hàng thưởng thức bữa tối. Trước mặt toàn bộ đồng nghiệp trong văn phòng, Dung Úc trực tiếp hỏi lý do Jun Seo giận anh. Đồng nghiệp nghe xong liền bàn tán xôn xao. Jun Seo thấy vậy mà muốn tức ói máu. Không ngờ trực nam Dung Úc lại dám mang vấn đề của hai người ra để mọi người cùng bàn tán. Dưới ánh mắt dò xét của tất cả mọi người, Jun Seo đành kiếm bừa một cái cớ cho qua chuyện. Vậy mà Dung Úc vẫn tự hào bởi cuối cùng anh cũng đã giải quyết được mâu thuẫn với Jun Seo. Dung Úc không hề hay biết rằng Jun Seo đang rất muốn tiễn anh về nơi chín suối. Sau khi say bét tè lè nhè, Jun Seo lại mượn rượu để tra hỏi Dung Úc. Jun Seo trách Dung Úc vì sao lại đi ăn với người con gái khác, bỏ cô ở nhà một mình. Lúc này Dung Úc vẫn ngỡ ngàng chưa hiểu vấn đề. Nếu không nhờ có gợi ý của bạn cùng phòng thì Dung Úc không bao giờ nhận ra Jun Seo đã thích anh đến nhường nào. Thế nhưng đó cũng chỉ mới là phỏng đoán của Dung Úc. Dung Úc dự định ngày hôm sau sẽ nói chuyện rõ ràng với Jun Seo. Thế nhưng Dung Úc còn chưa kịp mở lời, Jun Seo đã vội vàng giải thích. Jun Seo xin lỗi Dung Úc nếu hôm qua cô có uống quá nhiều mà nói nhăng nói quậy. Khi Dung Úc hỏi lý do vì sao Jun Seo tức giận khi thấy anh đi cùng Yeoreum, Jun Seo vội nói dối rằng bởi vì cô đã coi Dung Úc là bạn tốt. Thấy bạn tốt của mình đi cùng người khác cô sẽ cảm thấy tức giận. Mặc dù rất muốn nhưng Jun Seo không thể thay đổi cái nết thích chiếm hữu của mình. May mà Dung Úc ngây thơ vẫn tin vào cái lý do ngớ ngẩn của Jun Seo. Hai người quả là minh chứng cho câu nói một đứa dám nói một đứa dám tin. Hôm nay cánh phóng viên sẽ tới văn phòng luật phỏng vấn đề vụ án của Jun Hee. Thế nhưng Jun Seo không tiện xuất hiện trước mặt mọi người. Sau một hồi cân nhắc, Dung Úc chủ động tới tìm giám đốc. Anh muốn cùng Jun Seo ra ngoài giải quyết một số việc cần thiết. Sau khi biết tin, Jun Seo đặc biệt chuẩn bị cơm trưa cho hai người. Hai người vui vẻ ở bên ngoài thưởng thức bữa trưa do chính tay Jun Seo chuẩn bị. Thế nhưng cảnh đẹp thì sớm tàn. Jun Seo lo sợ Dung Úc sẽ bị cảm lạnh, liên tục nhắc nhở anh chuyển vào trong xe dùng bữa. Suốt cả đường đi, Dung Úc thắc mắc vì sao Jun Seo lại lo lắng cho anh như vậy. Jun Seo suýt chút nữa đã để lộ tâm tư của mình. Phiên tòa xét xử đầu tiên của Jun Hee cũng đã bắt đầu. Dung Úc cho rằng Jun Hee vô tội bởi cô làm như vậy cũng chỉ vì tự vệ. Thế nhưng với tư cách của một công tố viên, ý kiến của Yeoreum lại trái ngược hoàn toàn. Tận mắt chứng kiến Yeoreum và Dung Úc đấu đá lẫn nhau, Jun Seo không những không cảm thấy vui mừng mà còn lo lắng cho sự lựa chọn của Dung Úc. Liệu lần này Dung Úc có lựa chọn sai con đường hay không? Sau khi phiên tòa kết thúc, Dung Úc rủ Jun Seo đi ăn tối. Trong khi ăn, Dung Úc đột nhiên hỏi Jun Seo có thích hay không. Trái tim của Jun Seo bỗng loạn nhịp. Jun Seo nghĩ rằng chuyện cô thích Dung Úc đã bị lộ. Khi Jun Seo chuẩn bị bẽn lẽn thừa nhận rằng cô rất thích Dung Úc thì anh đã tạt cho cô một gáo nước lạnh. Một giây sau, Dung Úc hỏi Jun Seo có thích ăn thịt ba chỉ không. Lúc này Jun Seo mới nhận ra hai người đang ông nói gà bà nói vịt. Dung Úc suy nghĩ rất đơn giản, chỉ có Jun Seo là đã nghĩ ngợi quá nhiều. Bởi lẽ trong chuyện tình cảm, Dung Úc thuộc hàng rốt đặc cán mai rốt dài cán cuốc. Sau khi ăn uống no say, hai người lại cùng nhau tăng ca. Lúc này Jun Seo đột nhiên nhận được một cuộc điện thoại. Dung Úc cảm thấy Jun Seo vô cùng thân thiết với người đàn ông ở đầu dây bên kia. Trong vô thức, Dung Úc dồn hết sự chú ý về phía Jun Seo. Nghe nói người đàn ông kia sẽ tới đón Jun Seo sau khi tan ca, một người luôn thích làm việc như Dung Úc cũng đứng ngồi không yên. Thấy Jun Seo tan ca, Dung Úc cũng lập tức sắp xếp hành lý ra về. Hai người cùng nhau bước vào thang máy. Chuyện chẳng có gì đáng nói nếu như thang máy không xảy ra sự cố. Lúc này người đàn ông kia lại gọi điện thoại cho Jun Seo. Thấy Jun Seo làm nũng để được người đàn ông kia dỗ dành, Dung Úc chợt cảm thấy không vui. Đúng lúc này đèn trong thang máy bỗng nhiên tắt ngúm, kèm theo đó là một tiếng động lớn vang lên. Jun Seo sợ hãi thu mình vào một góc. Dung Úc có chút lo lắng trong bóng tối, anh nhẹ nhàng ôm vai Jun Seo. Đợi tới khi thang máy mở ra một lần nữa, tư thế của hai người vô cùng ám muội. Người ngoài không biết chuyện nhìn vào còn nghĩ hai người chuẩn bị hôn nhau đến nơi. Lúc này quản lý của Jun Seo vội vàng chạy tới. Anh quản lý tức giận trút hết mọi bất mãn lên người Dung Úc. Jun Seo đứng ở bên cạnh ngại ngùng kêu anh đừng nói nữa. Sau khi nói lời từ biệt với Dung Úc, Jun Seo vội vàng kéo anh quản lý rời đi. Ra bên ngoài, Jun Seo thừa nhận với quản lý rằng cô rất nghiêm túc với đợt thực tập này.
Jun Seo hy vọng anh quản lý không phá hỏng chuyện tốt của cô. Thật ra Jun Seo chỉ đang bảo vệ Dung Úc. Jun Seo không muốn anh quản lý lớn tiếng với Dung Úc. Không ngờ sau chuyện ngày hôm qua Dung Úc lại chủ động hỏi han Jun Seo. Người tối qua tới đón cô là bạn trai cô sao? Jun Seo nghe xong liền lắc đầu nguậy nguậy giải thích rằng đó chỉ là anh họ của mình. Sau khi có được đáp án mong muốn, tâm tình của Dung Úc cũng tốt hơn rất nhiều. Trong vô thức Dung Úc đột nhiên mỉm cười. Sau đó Dung Úc nhẹ nhàng nói với Jun Seo rằng anh định tới hiện trường vụ án của Jun Hee để điều tra manh mối. Nghe xong Jun Seo nằng nặc đòi đi cùng Dung Úc. Hết cách Dung Úc đành phải đưa Jun Seo đi theo. Nhưng suy cho cùng thì nơi đây cũng là hiện trường của một vụ án mạng. Người khác nhìn vào vẫn cảm thấy rợn tóc gáy. Khi Dung Úc đang giải thích cho Jun Seo nghe về các vết máu còn đọng lại tại hiện trường vụ án, một bóng người đột nhiên xuất hiện. Người đàn ông đang trốn trong góc tối đột nhiên xuất hiện từ phía sau cho Dung Úc ăn một viên gạch. Jun Seo bị dọa hú hồn hú vía. Jun Seo còn chưa kịp phản ứng, Dung Úc đã lao ra bên ngoài đuổi theo người kia. Tới khi Jun Seo đuổi tới nơi máu trên đầu Dung Úc đã chảy xuống tận cổ áo. Jun Seo không khống chế được cảm xúc bỗng bật khóc nức nở. Dung Úc không ngờ Jun Seo lại lo lắng cho anh đến như vậy. Trái tim Dung Úc đột nhiên rung động. Sau một hồi an ủi Dung Úc để Jun Seo về nhà trước, còn anh sẽ tới đồn cảnh sát viết bản tường trình. Tại đồn cảnh sát, Dung Úc vô tình biết được người đàn ông tấn công anh là anh hàng xóm ngốc nghếch gần nhà Jun Hee. Trước khi xảy ra vụ án, người đàn ông này và Jun Hee rất thân thiết. Vào ngày xảy ra vụ án, anh ta cũng có mặt tại nhà Jun Hee. Khi Dung Úc hỏi anh có nhớ chuyện gì không, anh ta cứ lặp đi lặp lại một câu nói: chị Jun Hee không cho nói, chị Jun Hee không cho nói. Cuối cùng Dung Úc cũng đã phát hiện thêm một manh mối mới. Dung Úc lập tức nhờ giám đốc và đối tác giúp mình tìm thêm những manh mối có liên quan. Dung Úc cho rằng anh hàng xóm ngốc là một trong những nhân chứng quan trọng của vụ án. Thế nhưng bất luận Dung Úc có dỗ ngon dỗ ngọt như thế nào, anh ta cũng không chịu nói. Jun Seo nghe xong liền muốn thử một lần. Điều khiến Dung Úc ngạc nhiên là phương pháp kích tướng của Jun Seo đã thành công khiến anh hàng xóm ngốc kia mở miệng. Ngày diễn ra phiên tòa xét xử, khoảnh khắc anh hàng xóm xuất hiện với tư cách là nhân chứng, sắc mặt của Jun Hee lập tức thay đổi. Lúc này Dung Úc cho quan tòa xem vết thương trên tay anh ngốc. Người lần đầu ra tay ám sát người khác sẽ vô tình khiến mình bị thương. Không những vậy, người bị ám sát còn là một người đàn ông sức dài vai rộng. Chính vì vậy anh ngốc mới là hung thủ thực sự. Khi anh ngốc bị quan tòa buộc nói ra sự thật, Jun Hee lập tức kích động. Thế nhưng cuối cùng anh ngốc cũng nói ra sự thật. Mặc dù Dung Úc đã thắng kiện, thế nhưng anh không thể nào vui. Sau khi tan làm, Dung Úc rủ Jun Seo đi làm đôi ba chén. Hai người cùng nhau tới nhà hàng ăn uống no say. Trên đường về, Dung Úc đột nhiên nắm lấy bàn tay đỏ ửng vì lạnh của Jun Seo. Jun Seo còn chưa kịp hiểu chuyện gì đang xảy ra, Dung Úc đã nhét tay cô vào trong túi áo của mình. Dung Úc thừa nhận tình cảm của anh dành cho Jun Seo không giống như những người khác. Trái tim Jun Seo bỗng loạn nhịp vì câu nói này. Jun Seo nghĩ rằng cuối cùng cô cũng đợi được tới ngày Dung Úc tỏ tình mình. Sáng sớm ngày hôm sau, Jun Seo ăn mặc thật đẹp vui vẻ đi tới văn phòng. Đúng như những gì Jun Seo mong đợi. Bước chân vào cửa phòng, đập vào mắt Jun Seo là một bó hoa siêu to khổng lồ đặt trên bàn làm việc. Đã vậy lại còn là màu hồng, Jun Seo yêu thích nữa chứ. Bên trên bó hoa còn có một tấm thiệp. Jun Seo hồi hộp mở tấm thiệp ra đọc. Không ngờ một người có vẻ ngoài lạnh lùng như Dung Úc lại lãng mạn như vậy. Thế nhưng Jun Seo càng đọc càng cảm thấy có gì đó sai sai. Hình như người gửi lãng hoa này là một người khác chứ không phải Dung Úc. Đúng lúc này Dung Úc mở cửa bước vào. Đúng như những gì Jun Seo dự đoán, lãng hoa này là của chủ tịch hội phụ nữ gửi tới nhằm cảm ơn Dung Úc. Bầu trời của Jun Seo như sụp đổ. Thế nhưng Jun Seo vẫn hy vọng hôm nay nhất định Dung Úc sẽ tỏ tình cô. Khi văn phòng thảo luận về tình tiết vụ án, Jun Seo chợt xuất hiện ảo giác. Jun Seo cho rằng Dung Úc muốn bắt người con gái đã đánh cắp trái tim anh. Trước mặt mọi người, Jun Seo đưa tay về phía trước, miệng không ngừng lẩm bẩm cô đã sẵn sàng để Dung Úc bắt giữ. Sau khi tỉnh mộng, Jun Seo xấu hổ muốn độ thổ. Ngay cả khi Dung Úc lau bụi trên kính, Jun Seo cũng nghĩ rằng anh đang thể hiện tình cảm với mình. Thế nhưng có nằm mơ, Jun Seo cũng không ngờ rằng Dung Úc không có ý định tỏ tình cô. Đợi cả ngày mà chẳng thấy động tĩnh gì, Jun Seo vừa thất vọng vừa nản lòng. Jun Seo quyết định kể từ nay cô sẽ khôi phục hình ảnh kiêu ngạo của một nữ minh tinh. Thế nhưng chỉ một giây sau, Jun Seo đã gọi điện cho Dung Úc. Nhờ có tí men trong người, Jun Seo mạnh dạn trút ra hết những ấm ức cô đã phải chịu trong ngày hôm nay. Nhân lúc còn đang say ngoác cần đâu, Jun Seo tranh thủ tỏ tình với Dung Úc. Dung Úc ở đầu dây bên kia nghe xong mà bối rối không thôi. Một người vốn luôn bình tĩnh như Dung Úc giờ phút này cũng không thể giữ cho mình một cái đầu lạnh. Dung Úc liền hỏi bạn cùng phòng về những vấn đề nên làm và không nên làm trong mối quan hệ nam nữ. Bạn cùng phòng của Dung Úc vốn là một người kinh nghiệm đầy mình. Nghe xong anh lập tức chia sẻ bí kíp tán gái cho Dung Úc. Với tư cách là một người đàn ông, Dung Úc nên tỏ tình trước. Thế nhưng Dung Úc như một trang giấy trắng. Anh không có kinh nghiệm yêu đương cũng không biết nên mở lời như thế nào. Sau một đêm suy nghĩ đến nát cả óc, Dung Úc quyết định thẳng thắn thừa nhận tình cảm của mình với Jun Seo. Thế nhưng Jun Seo đã xin nghỉ phép. Sau khi tỉnh rượu nhớ lại những hành động xấu hổ bản thân đã làm, Jun Seo không biết phải đội bao nhiêu cái quần cho hết nhục. Jun Seo cảm thấy bản thân không còn mặt mũi nào để gặp Dung Úc. Để chuẩn bị cho màn tỏ tình, Dung Úc đã lên mạng tìm hiểu về thói quen sở thích của Jun Seo. Không ngờ gu của Jun Seo lại là những người đàn ông tỉ mỉ viết thư tay cho cô. Thế là Dung Úc quyết định tặng Jun Seo một bức thư tình. Thế nhưng Dung Úc lại vụng ăn vụng nói, Dung Úc không viết thì thôi chứ một khi đã viết thư tình thì phải gọi là hết nước chấm. Mặc dù là thư tình nhưng ai đọc cũng nghĩ Dung Úc đang tuyên bố chủ quyền chứ không phải đang hỏi ý Jun Seo. Hết cách, Dung Úc đành đổi sang kế hoạch B.
Dung Úc tới cửa hàng chân gà Jun Seo yêu thích mua chân gà cho cô. Không ngờ tại đây Dung Úc lại vô tình gặp Jun Seo. Jun Seo vừa nhìn thấy Dung Úc lập tức co giò bỏ chạy. Nhờ có lợi thế chân dài 2 mét, chỉ sau vài phút Dung Úc đã tím được Jun Seo. Hết cách hai người buộc phải ngồi xuống đàm phán trong hòa bình. Jun Seo lo lắng như ngồi trên đống lửa. Jun Seo cho rằng nhất định Dung Úc sẽ từ chối cô. Ai ngờ Dung Úc lại nghiêm túc đề nghị hẹn hò với Jun Seo. Sau đó Dung Úc bẽn lẽn lấy ra bức thư tình tự tay anh viết. Jun Seo tò mò mở nó ra ngay tại chỗ. Dung Úc chuẩn bị rời đi thì Jun Seo bất ngờ ôm chặt anh từ phía sau. Cuối cùng hai người cũng có thể nói hết nỗi lòng với nhau, chính thức ở bên nhau. Buổi tối hai người có một buổi hẹn hò chính thức. Từ chiều Jun Seo đã chuẩn bị lên đồ. Sau khi Jun Seo chuẩn bị tương tất, Dung Úc đột nhiên gọi điện báo anh không thể tới nơi đã hẹn. Bởi vì buổi chiều Dung Úc vô tình nhìn thấy Eorium xỉu cắp xỉu đao, thế nên lúc này Dung Úc thật sự không thể rời khỏi bệnh viện. Mặc dù vô cùng thất vọng, thế nhưng Jun Seo vẫn cố tỏ ra độ lượng tha thứ cho Dung Úc. Khi Dung Úc hoàn thành công việc thì cũng đã quá nửa đêm. Mặc dù đã muộn nhưng Dung Úc biết Jun Seo đang rất buồn chán. Dung Úc không muốn bản thân trở thành một người bạn trai tồi trong mắt Jun Seo. Chính vì vậy nửa đêm nửa hôm Dung Úc vẫn lái xe tới nhà cô người yêu. Dung Úc không giải thích nhiều, trực tiếp đưa Jun Seo tới Đài Thiên Văn. Jun Seo cảm thấy biểu hiện của hai người có chút kỳ lạ. Người ngoài nhìn vào sẽ không biết hai người là một cặp. Jun Seo nhịn không được mà hỏi Dung Úc, anh có thật sự thích em không vậy? Khi nói ra câu hỏi này, Jun Seo đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Jun Seo tin chắc bản thân sẽ nhận về câu trả lời phủ định. Không ngờ Dung Úc không nói không rằng trực tiếp kéo cô vào lòng. Dung Úc thành thật thừa nhận anh over thích Jun Seo. Jun Seo lập tức cảm thấy bản thân là người phụ nữ hạnh phúc nhất thế gian này. Ngày hôm sau Dung Úc lại vô tình gặp mặt Eorium. Eorium nằng nặc mời Dung Úc đi ăn tối để báo đáp ơn cứu mạng của anh. Vốn dĩ hôm nay Dung Úc có hẹn với Jun Seo, thế nhưng giữa chừng lại có việc đột xuất. Jun Seo đáng thương lại một lần nữa bị cho leo cây. Jun Seo ngoài mặt vui vẻ đồng ý để Dung Úc đi ăn tối cùng người con gái khác, thế nhưng bên trong nước mắt đã chảy thành sông. Khó khăn lắm Jun Seo mới có thể đặt được bữa tối lãng mạn dưới ánh nến của một nhà hàng sang trọng. Vậy mà bây giờ tất cả chỉ còn lại là hư vô. Để Dung Úc không nhận ra bản thân đang khó chịu như thế nào, Jun Seo đã chỉ bừa một nữ luật sư đứng gần đó nói hôm nay cô cũng đã có hẹn. Không ngờ tối đó Jun Seo đã rủ Moon Hee cùng đi ăn tối thật sự. Trong khi ăn, Moon Hee lắm chuyện kể cho Jun Seo nghe về tin đồn tình ái giữa Dung Úc và Eorium. Jun Seo có nằm mơ cũng không ngờ Eorium và Dung Úc căn bản không phải là bạn bè đơn thuần. Moon Hee cho biết trước đây Dung Úc từng yêu đơn phương Eorium. Jun Seo nghe xong mà ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Sự rộng lượng gượng ép của Jun Seo bỗng chốc biến mất vào hư vô. Không nghĩ nhiều, Jun Seo lập tức nhấc máy gọi điện cho Dung Úc. Vừa gặp mặt Jun Seo đã tức giận tra hỏi Dung Úc xem tin đồn kia có phải sự thật hay không. Không lòng vòng như người Hải Phòng, Dung Úc thẳng thắn thừa nhận. Jun Seo nghe xong mà cũng hạn hán lời. Nếu không phải bạn cùng phòng của Dung Úc xuất hiện kịp thời thì không biết chuyện gì đã xảy ra. Sewon nhiệt tình mời Jun Seo lên lầu dùng bữa. Jun Seo sớm đã bị sự ghen tức che mờ con mắt, nào tha thiết gì chuyện ăn uống. Khoảnh khắc Jun Seo tháo kính dâm, Sewon lập tức ngơ ngác ngỡ ngàng bật ngửa. Bất ngờ chưa bà già. Sewon không ngờ Dung Úc ngu ngơ khù khờ lại có thể hẹn hò với nữ thần quốc dân Oh Jun Seo. Sau đó Sewon nửa đùa nửa thật tâm sự với Jun Seo. Thật ra từ khi cha sinh mẹ đẻ đến giờ đây là lần đầu tiên Sewon thấy Dung Úc đối xử đặc biệt với một người phụ nữ. Chính vì vậy Jun Seo không cần quá lo lắng về chuyện Dung Úc cắm sừng cô. Sewon còn trình bày chi tiết bằng chứng chứng tỏ Dung Úc yêu Jun Seo đến nhường nào. Jun Seo sau khi nghe được điều này liền cảm thấy rất hài lòng. Sau khi nút thắt trong lòng được gỡ bỏ, sự ghen tuông vốn có của Jun Seo cũng hoàn toàn biến mất. Dung Úc cũng cảm thấy nhẹ lòng hơn rất nhiều. Anh thừa nhận bản thân không hề thích cảm giác bị người yêu ghen lồng ghen lộn. Không ngờ không bao lâu sau, sự thật đã vả thẳng vào mặt Dung Úc. Hai nam thực tập sinh mới tới văn phòng lại là fan hâm mộ cuồng nhiệt của Jun Seo. Nhìn hai người thường xuyên tương tác qua lại với Jun Seo, trong lòng Dung Úc chợt trào lên cảm giác khó chịu đến khó tả. Tới ngày cả văn phòng ra ngoài trải nghiệm thực tế vấn đề mới ngày càng nghiêm trọng. Chưa bao giờ cảm giác ghen tuông trong Dung Úc mãnh liệt như hiện tại. Hôm đó văn phòng luật sư tổ chức một buổi dã ngoại để ăn mừng thành tích mới đạt được. Kể từ khi ra mắt, người hâm mộ Jun Seo chưa bao giờ được tham gia bất kỳ một hoạt động tập thể nào. Không phải nói cũng biết Jun Seo phấn khích như thế nào. Khi đến trạm dừng chân, một nhóm thành viên vây xung quanh Jun Seo. Jun Seo lỡ miệng nói mình rất muốn ăn thử một xiên chả cá. Dung Úc nhớ kỹ trong lòng, dự định sẽ mua cho Jun Seo một cây. Ai ngờ trên đường về Dung Úc lại thấy một đám thanh niên cầm trên tay một cây chả cá chạy về phía Jun Seo. Có người còn nhiệt tình mua một nắm chả cá đủ hình đủ loại cho Jun Seo. So với những người đàn ông này thì cây chả cá trên tay Dung Úc chỉ là mũi đốt cột điện. Dung Úc không ngờ có một ngày anh bị Jun Seo phớt lờ. Tới tối cảm giác mất mát của Dung Úc lên tới đỉnh điểm. Không ngờ nhóm thanh niên này lại đang bàn tán về hình mẫu đàn ông lý tưởng của Jun Seo. Có người còn tràn đầy tự tin cho rằng mẫu người lý tưởng của Jun Seo là mình. Từ đầu đến cuối chỉ có Dung Úc là không nói gì. Bọn họ có nằm mơ cũng không ngờ người đàn ông trong lòng Jun Seo lại chính là Dung Úc. Chuẩn bị đi ngủ, Dung Úc vô tình nghe được thông tin giám đốc đã làm mất chiếc gương nhỏ của Jun Seo. Thế nhưng trước đây Jun Seo đã nói rõ với Dung Úc rằng chiếc gương đó là vật mang đến may mắn cho cô. Chính vì vậy Dung Úc đã bất chấp cái lạnh cắt da cắt thịt ra ngoài tìm đồ cho Jun Seo. Ai mà có dè vừa ra bên ngoài Dung Úc đã gặp Jun Seo. Dung Úc bị bỏ rơi suốt cả một ngày cũng cảm thấy tủi thân phần nào. Cuối cùng Dung Úc nhịn không được mà nói với Jun Seo rằng anh cũng biết ghen.
Vốn nghĩ nói như vậy sẽ bị Jun Seo cười cho thối mũi, ai ngờ Jun Seo nghe xong lại muốn thơm Dung Úc một cái. Đây là lần đầu tiên Jun Seo nhìn thấy Dung Úc nổi cơn ghen như vậy. Jun Seo vui vẻ kiễng chân lên thơm Dung Úc một cái thật kêu. Dung Úc đứng hình khoảng chừng là 5 giây khi nhận ra nụ hôn đầu đời của mình đã bị đánh mất. Jun Seo cho rằng nếu đã là người yêu thì có thể tùy ý hôn nhau mà không cần phải xin phép. Dung Úc quả là một anh bạn trai rất biết nghe lời. Chỉ 1 giây sau Dung Úc đã trao cho Jun Seo một nụ hôn nồng cháy. Sau khi hai người trao cho nhau những cục đờm béo ngậy, Jun Seo bị ám ảnh với 2 từ hôn hít. Chỉ cần ai đó đề cập tới vấn đề này, Jun Seo lập tức trở nên lúng túng mất tự nhiên. Sau khi vào văn phòng, Dung Úc đột nhiên nói kể từ nay về sau anh sẽ không bao giờ hỏi ý kiến của Jun Seo. Nghe xong Jun Seo vừa lo lắng vừa mong chờ một bất ngờ nào đó. Lẽ nào một người hiểu chuyện như Dung Úc lại muốn hôn hít trong văn phòng hay sao? Khi Jun Seo còn đang bối rối, Dung Úc chợt tạt cho cô một gáo nước lạnh. Câu nói tiếp theo của Dung Úc khiến Jun Seo nhận ra hai người đang ông nói gà bà nói vịt. Jun Seo càng nghĩ càng thấy tức cái mình. Lần này Dung Úc tiếp nhận một vụ án có liên quan tới chuyện bị đánh giá ác ý. Trong quá trình xử lý thông tin, Jun Seo đã đọc đi đọc lại hồ sơ vô số lần. Jun Seo thừa nhận bản thân cô cũng từng bị người khác chỉ trích. Nghe Jun Seo nói như vậy, Dung Úc chợt cảm thấy vô cùng đau lòng. Dung Úc đích thân lên mạng tìm kiếm thông tin có liên quan tới drama của Jun Seo. Không tìm kiếm thì không sao, chỉ cần tìm kiếm một cái Dung Úc liền cảm thấy tức muốn nổ phổi. Dung Úc tức giận chạy tới chỗ Jun Seo. Chưa bao giờ Dung Úc cảm thấy tức giận như thế này. Dung Úc muốn thay Jun Seo tố giác những kẻ mang danh anh hùng bàn phím ngu dốt này. Nhìn cái cách Dung Úc lo lắng cho mình, Jun Seo vui mừng ra mặt. Jun Seo muốn chạy lại ôm chầm lấy Dung Úc. Đúng lúc này Moon Hee bỗng mở cửa bước vào. Đương nhiên Moon Hee cũng đã thấy cảnh tượng khá xấu hổ này. Jun Seo vội vàng kiếm bừa một cái cớ để thao túng tâm Moon Hee. Sau đó Jun Seo thẳng tay đẩy Dung Úc sang một bên, vờ như bản thân đang bị Dung Úc khiển trách. Dung Úc vô duyên vô cớ bị đẩy ngã, từ từ đứng thẳng dậy. Trong lòng Dung Úc không ngừng thở ngắn than dài. Có lẽ đây là vở diễn xuất sắc nhất của Jun Seo kể từ khi cô nổi tiếng đến nay. Đợi tới khi Moon Hee rời đi, Jun Seo vội vàng quay sang giải thích với Dung Úc. Jun Seo lo sợ chuyện tình trốn công sở của hai người bị lộ nên cô mới làm vậy. Dung Úc cũng tỏ ra vô cùng hiểu chuyện. Thế nhưng chẳng bao lâu sau, hành động kỳ lạ của hai người lại bị người khác phát hiện. Buổi tối khi Dung Úc đưa Jun Seo về nhà, anh quản lý bỗng từ đâu xuất hiện. Đập vào mắt anh quản lý là cảnh tượng Jun Seo và Dung Úc đang thân thiết quá mức cho phép. Anh quản lý còn chưa kịp mở miệng hỏi Jun Seo đã vội vàng xuống xe kéo anh ta đi. Mặc dù Jun Seo không ngừng khẳng định cô và Dung Úc chỉ là đồng nghiệp bình thường, thế nhưng ngày càng có nhiều người cảm nhận được sự thay đổi đến chóng mặt của hai người. Hôm đó thư ký Giang bất ngờ nhận được một cuộc điện thoại. Người ở đầu dây bên kia báo tin đoạn video con gái thư ký Giang bắt nạt bạn học trong khuôn viên trường đã bị đăng tải lên mạng xã hội. Nghe xong thư ký Giang vội vàng chạy tới đồn cảnh sát. Phụ huynh học sinh còn chưa làm phân rõ trắng đen đã buông lời mắng chửi mẹ con thư ký Giang. Nhìn người khác châm chọc con gái mình, thư ký Giang vô cùng khó chịu. Trước khi mọi chuyện được làm sáng tỏ, cô không muốn công kích bất kỳ ai và ngược lại. Cô cố gắng giữ bình tĩnh để bảo vệ con gái mình một cách văn minh nhất có thể. Thư ký Giang vốn là một người mẹ luôn tin tưởng con gái vô điều kiện. Thế nhưng trong một lần dọn tủ, cô đã vô tình tìm thấy một chiếc áo khoác kỳ lạ trong tủ đồ của con gái. Không những vậy, cô còn tận mắt chứng kiến con gái cô xô ngã bạn cùng lớp. Lúc này thư ký Giang đột nhiên cảm thấy bản thân đã không dạy dỗ tốt con gái. Văn phòng luật sư sau khi biết chuyện cũng muốn giúp mẹ con thư ký Giang tìm ra sự thật. Du Seo vốn luôn thầm thương trộm nhớ thư ký Giang lại càng muốn làm rõ chuyện này. Du Seo và Jun Seo trực tiếp tới trường tìm Jin Hee, con gái của thư ký Giang. Hai người muốn nói chuyện với Jin Hee để tìm thêm manh mối. Nhìn thấy Jin Hee dường như có điều khó nói, Du Seo lập tức phát hiện ra một đầu mối khá quan trọng. Du Seo ngay lập tức thay đổi cách thức tiếp cận của mình. Anh muốn mời Jin Hee đi ăn bánh gạo để tạo cho cô bé cảm giác gần gũi thân thuộc. Đúng như mong đợi, bằng cách thức này Jin Hee đã nói ra ngọn ngành câu chuyện. Hóa ra ngày hôm đó Jin Hee không hề xô ngã cô bạn cùng lớp. Người đứng đằng sau sự kiện bắt nạt bạn bè này lại là một cô bạn khá thân của Jin Hee. Jin Hee không muốn nói ra sự thật vì nể tình bạn bấy lâu với cô bé kia. Jin Hee muốn cô bạn khá thân của mình tự ăn năn sám hối. Còn chiếc áo khoác kia là của bố Jin Hee mua tặng con gái. Dù sao bố mẹ cũng đã ly hôn, Jin Hee không muốn vì chuyện này mà mẹ phải nghĩ ngợi nhiều. Sau khi vụ việc được giải quyết, giám đốc muốn mời Jun Seo và Dung Úc tham gia buổi tiệc chúc mừng. Dung Úc rất hiếm khi uống rượu, thế nhưng lần này anh lại uống say ngoác cần câu vì muốn uống đỡ Jun Seo. Đây cũng là lần đầu tiên trong đời Dung Úc say rượu. Trong lúc say suýt chút nữa, Dung Úc đã nói toạc ra mối quan hệ của anh và Jun Seo. Jun Seo không ngờ khi say rượu Dung Úc lại đáng yêu đến vậy. Thế nhưng thời hạn thực tập của Jun Seo chỉ có 3 tháng. Nghĩ tới việc chỉ còn 1 tháng để làm việc cùng Dung Úc, Jun Seo có chút lo lắng. Thế nhưng Jun Seo chưa biết phải nói chuyện này với Dung Úc như thế nào. May mà Dung Úc đã giải đáp hết mọi nghi ngờ của Jun Seo trước khi cô thắc mắc. Cho dù Jun Seo có không làm cùng Dung Úc, cho dù cô có làm gì đi chăng nữa thì anh vẫn sẽ yêu cô. Jun Seo nghe xong mà cảm động rớt nước mắt. Hôm đó hai người lại cùng nhau đi làm. Trong thang máy, Dung Úc lặng lẽ nắm chặt tay Jun Seo khiến cô nàng vô cùng hưng phấn. Khi đồng nghiệp trong văn phòng cùng nhau uống trà chiều, Dung Úc lại cố tình nháy mắt với Jun Seo. Hành động lạ kỳ của Dung Úc đã bị giám đốc phát hiện. May mà Jun Seo kịp lấy lý do bụi bay vào mắt, hai người mới thoát được một mạng. Thế nhưng Dung Úc có vẻ rất thích bày tỏ tình cảm với Jun Seo tại chốn công sở. Khi cả văn phòng cùng nhau đi ăn, Dung Úc cố tình đẩy đĩa thịt bò về phía Jun Seo.
Không những vậy, hai người còn thường xuyên trao đổi lời ngon ý ngọt qua tin nhắn với nhau. Những người xung quanh chứng kiến cảnh này cũng tức cái mình. Dẫu vậy hai người vẫn không biết tém tém lại chút nào. Đã vậy trong giờ làm việc, Jun Seo còn gọi Dung Úc tới cầu thang bộ để lén lút trao cho nhau một nụ hôn nồng cháy. Lại một lần nữa hai người suýt bị người khác phát hiện. Tình cảm của hai người cũng ngày càng khăng khít hơn. Trong bữa ăn, Jun Seo chủ động mời Dung Úc tới nhà xem phim. Nói xong, Jun Seo chợt nhận ra điều mình vừa nói có gì đó sai sai. Jun Seo trách bản thân đã tưởng tượng quá đà. Trong khi tìm quà cáp để mang tới nhà bạn gái, Dung Úc đột nhiên nhìn thấy một món quà vô cùng đặc biệt. Đêm đó hai người đã thao thức suốt cả một đêm. Ngày hôm sau gặp lại, cả hai liên tiếp mắc những lỗi sai không đáng có. Đầu tiên phải kể đến món quà hỗ trợ giấc ngủ của Dung Úc. Jun Seo sau khi nhận được món quà lại nói rằng cô rất mong chờ giấc ngủ đêm nay. Sau đó Dung Úc muốn cởi áo khoác nhưng vẫn hỏi ý kiến Jun Seo. Bầu không khí đột nhiên vô cùng ngại ngùng lúng túng. Jun Seo dẫn Dung Úc đi tham quan khắp căn phòng. Không những vậy, cô còn tỉ mỉ giới thiệu phòng ngủ cùng chiếc giường siêu to khổng lồ của mình. Ngay khi Jun Seo còn đắn đo liệu Dung Úc có nghĩ bậy bạ hay không thì sự cố xảy ra. Vì quá căng thẳng, Dung Úc bất cẩn tắt đèn phòng ngủ. Cũng may mà Jun Seo vẫn kịp lật ngược tình thế, dẫn Dung Úc đi xem ảnh chân dung của mình. Lúc này Jun Seo mới dần thả lỏng cơ thể. Trong bữa ăn hai người thẳng thắn nói ra hết suy nghĩ trong lòng mình. Lúc này cả hai mới nhận ra đối phương cũng có cùng suy nghĩ với mình. Ngày hôm sau khi Jun Seo đi làm, trên mặt đất bãi đỗ xe bỗng xuất hiện một chiếc bút kỳ lạ. Jun Seo chợt cảm thấy dường như có ai đó đang theo dõi cô. Một giây sau, ai đó đột nhiên vỗ mạnh vào vai Jun Seo. Lúc này Jun Seo vẫn nghĩ đối phương là một fan hâm mộ cuồng nhiệt của cô. Sau khi mắng đối phương một trận, Jun Seo lập tức co giò bỏ chạy. Không ngờ rằng ông chú này lại đi theo Jun Seo lên tới tận văn phòng. Khi hai người còn đang hiểu nhầm đối phương, Jun Seo bỗng từ đâu bước vào. Jun Seo không ngờ rằng ông chú này lại là bố của Dung Úc. Hóa ra Jun Seo đã phạm phải một sai lầm vô cùng nghiêm trọng. Jun Seo lo sợ bố Dung Úc sẽ có ấn tượng xấu về mình, vì vậy cô đã dùng hết lời ngon lẽ ngọt dụ dỗ Dung Úc xoa dịu tâm trạng của bố. Jun Seo cũng thắc mắc vì sao hôm nay bố Dung Úc đích thân tới văn phòng luật sư. Đúng như dự đoán, bố Dung Úc tới văn phòng luật vì ông đang gặp phải một vấn đề khá khó nhằn. Cũng may nhờ có Jun Seo mà bố con Dung Úc lần đầu tiên được ngồi uống cà phê tâm sự với nhau. Trước đây vì mối quan hệ giữa Dung Úc và bố không được hòa thuận nên hai người rất ít nói chuyện. Bố Dung Úc đã làm lụng vất vả hết nửa đời người. Vậy mà khi sắp tới tuổi nghỉ hưu, ông lại đột nhiên bị đình chỉ công tác vì tố cáo cấp trên tham nhũng. Ngày diễn ra phiên xét xử, bố Dung Úc vô cùng lo lắng. Dung Úc làm theo cách của Jun Seo, cẩn thận dặn dò bố. Đây cũng là lần đầu tiên Dung Úc an ủi bố mình. Sau đó Dung Úc đã đưa bố mình lọ thuốc an thần Jun Seo đã chuẩn bị sẵn. Trong lúc chờ buổi thẩm vấn diễn ra, bố Dung Úc vô tình biết được mọi chuyện đều là chủ ý của Jun Seo. Ông lập tức thay đổi suy nghĩ của mình về Jun Seo. Không cần đoán cũng biết Dung Úc đã giúp bố mình thắng kiện. Sau khi phiên tòa kết thúc, Jun Seo cùng bố con nhà Dung Úc đi ăn tối. Dung Úc nghiêm túc giới thiệu với bố rằng Jun Seo là bạn gái mình. Bố Dung Úc nghe xong liền sốc đến mức đánh rơi đũa. Thế nhưng ông cũng rất cảm kích tấm lòng chân thành của Jun Seo. Trên đường về, Jun Seo chìm trong vui sướng sau khi nhận được sự chúc phúc của bố Dung Úc. Lúc này Jun Seo đột nhiên phát hiện tên ác ma đã từng khiến cô tổn thương trong quá khứ đã quay trở lại. Dung Úc tức giận dừng xe, quyết sống mái với tên cặn bã này một phen. Thấy dự cảm chẳng lành, người đàn ông lập tức co giò bỏ chạy. Sau đó Jun Seo đã nói rõ đầu đuôi ngọn ngành tất cả những chuyện cô đã trải qua trong quá khứ cho Dung Úc nghe. Hóa ra đã rất nhiều lần Hyuk Jun cậy quyền cậy thế sai khiến Jun Seo. Thế nhưng lần nào Hyuk Jun cũng bị Jun Seo từ chối. Dẫu vậy Hyuk Jun vẫn không từ bỏ. Ngày hôm đó Jun Seo có hẹn ăn tối cùng đạo diễn. Đột nhiên có một người mượn danh nghĩa của đạo diễn đưa cho Jun Seo một chiếc hộp kỳ lạ. Sau khi Jun Seo bước vào phòng, đập vào mắt cô là Hyuk Jun lòng lang dạ sói. Lúc này Jun Seo mới nhận ra bản thân đã rơi vào cái bẫy của Hyuk Jun và đồng bọn. Khi Hyuk Jun chuẩn bị làm sằng làm bậy với Jun Seo thì cảnh sát đột nhiên xông vào. Cảnh sát bắt Hyuk Jun vì hắn có liên quan tới vụ án buôn bán và sử dụng ma túy trái phép. Cũng vì chuyện này mà Jun Seo dính vào bê bối liên quan tới ma túy đớ. Mặc dù Jun Seo chỉ là nạn nhân nhưng Giang Cư Mận không cho cô cơ hội giải thích. Cuối cùng Jun Seo chỉ đành âm thầm hứng chịu mọi tủi hờn. Sau khi biết rõ ngọn nguồn sự việc, Dung Úc vô cùng đau lòng. Tối đó Dung Úc quyết định ở lại canh chừng Jun Seo. Cho tới khi Jun Seo chìm vào giấc ngủ, Dung Úc mới dám đặt lưng. Không ngờ lần đầu tiên hai người ngủ cùng nhau lại diễn ra trong hoàn cảnh chéo ngoe như vậy. Thế nhưng có Dung Úc ở bên bảo vệ, Jun Seo cũng cảm thấy an lòng hơn phần nào. Cuối cùng Jun Seo cũng không cần phải đối mặt với khó khăn thử thách một mình nữa. Ngày hôm sau, Jun Seo vô tình lướt qua tin tức Hyuk Jun đã chính thức về nước để tiếp quản công ty. Trong lòng Jun Seo đột nhiên cảm thấy bất an hơn bao giờ hết. Suốt cả một ngày tâm trạng của Jun Seo treo ngược cành cây. Ngay cả khi Dung Úc hỏi cô cũng không tập trung trả lời. Trong lúc Jun Seo đi rót nước, Dung Úc nhanh tay nhanh mắt liếc nhìn màn hình máy tính của cô. Cuối cùng Dung Úc cũng hiểu lý do vì sao tâm trạng của Jun Seo không ổn một chút nào. Để xoa dịu tâm trạng của Jun Seo đáng thương, Dung Úc liền rủ cô đi hẹn hò. Không ngờ một người vốn luôn khô khan như Dung Úc lại dẫn Jun Seo tới công viên giải trí. Dung Úc vô cùng hối hận khi dẫn Jun Seo tới công viên giải trí. Các trò chơi cảm giác mạnh tại đây khiến Dung Úc sợ đái ra máu. Thế nhưng sự sợ hãi của Dung Úc đã đổi lấy niềm vui của Jun Seo. Cuối cùng anh cũng thành công di rời sự chú ý của cô. Thế nhưng chuyện vui ngắn chẳng tày gang. Tên ác ma Hyuk Jun cũng bắt đầu tác oai tác quái. Việc thường xuyên bám đuôi theo Jun Seo đã không còn khiến hắn thỏa mãn. Hyuk Jun thậm chí còn thuê người điên cuồng chụp trộm Jun Seo.
Ai mà có dè nhiếp ảnh gia của Hyuk Jun lại bị Dung Úc bắt quả tang ngay tại trận. Khi Dung Úc và tên nhiếp ảnh gia đang lớn tiếng cãi nhau, Jun Seo đột nhiên xuất hiện. Jun Seo không nói một lời trực tiếp gọi điện thoại cho Hyuk Jun. Jun Seo cảnh cáo nếu Hyuk Jun còn dám quấy nhiễu cô thêm một lần nữa, cô nhất định sẽ kiện hắn ta đi tù mọt gông. Hyuk Jun không ngờ sau một thời gian dài không gặp, Jun Seo lại to gan lớn mật đến vậy. Thấy Jun Seo đổi thay, Hyuk Jun tức nghiến răng nghiến lợi. Lúc này Jun Seo không hề để tâm tới những lời đe dọa của Hyuk Jun. Thế nhưng Jun Seo không hề hay biết rằng một khi Hyuk Jun đã nổi máu điên thì hắn sẽ hành động như chó cùng rứt dậu. Sau khi tới văn phòng, Jun Seo đột nhiên nhận được điện thoại của anh quản lý. Ban đầu biên kịch hứa chỉ cần Jun Seo tới văn phòng luật sư thực tập thì sẽ để cô làm nữ chính. Ai ngờ đến phút chót biên kịch bỗng nhiên đổi ý. Lý do đơn giản là vì phía nhà đầu tư đặc biệt yêu cầu không được để Jun Seo xuất hiện trong bộ phim này. Jun Seo quyết định cùng giám đốc đích thân tới gặp nhà đầu tư. Nhưng khi đến nơi, Jun Seo mới phát hiện nhà đầu tư của bộ phim này chính là Hyuk Jun. Đã lâu không gặp nhưng thủ đoạn của Hyuk Jun vẫn hèn hạ như ngày nào. Sau khi biết nhà đầu tư là Hyuk Jun, Jun Seo lập tức ngán ngẩm bỏ đi. Lần này Jun Seo không muốn nghe Hyuk Jun sai khiến. Cùng lúc đó, Dung Úc cũng tiếp nhận một vụ án có liên quan đến đường dây cờ bạc ăn tiền. Nhờ vậy mà Dung Úc phát hiện một tin tức vô cùng bất ngờ. Theo nguồn tin từ người đàn ông này thì Hyuk Jun cũng có liên quan đến đường dây cờ bạc này. Dung Úc lập tức nghĩ tới Sewon, anh bạn cùng phòng hiện đang làm việc tại phòng công tố. Dạo gần đây Sewon cũng đang đầu tắt mặt tối vì vụ án này. Cả hai quyết định bắt tay hợp tác để làm rõ vấn đề này. Sau khi suy nghĩ thông suốt, nói không chừng hai người còn có thể phát hiện ra vô số bí ẩn phía sau. Dung Úc tin chắc anh và Sewon nhất định sẽ một mẻ hốt gọn đám người Hyuk Jun. Tối đó Dung Úc đích thân đưa Jun Seo về tận nhà. Nhờ có sự cổ vũ của Dung Úc mà Jun Seo quyết định đường chính đối đầu với Hyuk Jun. Thế nhưng Jun Seo không ngờ rằng ác quỷ vẫn mãi mãi là ác quỷ. Jun Seo sẽ không bao giờ lường trước được thủ đoạn đê tiện của Hyuk Jun. Không ngờ lần này Hyuk Jun đã lặng lẽ đột nhập vào nhà Jun Seo. Trong phút chốc Jun Seo bỗng cảm thấy vô cùng sợ hãi. Jun Seo run sợ chầm lùi về phía sau. Cô không biết phải làm thế nào để chạy trốn khỏi nơi này. Hyuk Jun tức giận đập phá đồ đạc trong nhà Jun Seo. Khi Hyuk Jun chuẩn bị động tay động chân với Jun Seo, một bóng đen bất ngờ lao tới. Người đàn ông đi một đường quyền nhanh gọn dứt khoát khiến Hyuk Jun ngã lăn ra đất. Không ai khác, người đàn ông này chính là Dung Úc đẹp trai. Dung Úc để Jun Seo đứng sau tấm lưng vững chãi của mình tạo cho cô cảm giác được chở che. May mà Dung Úc chưa đi được bao xa đã nhìn thấy thuộc hạ của Hyuk Jun đang lởn vởn dưới nhà Jun Seo. Cảm thấy có chuyện chẳng lành, Dung Úc lập tức quay xe tới nhà Jun Seo. Cũng nhờ vậy mà Dung Úc mới không bỏ lỡ cơ hội giải cứu Jun Seo. Không lâu sau, cảnh sát đã ập đến. Hyuk Jun bị bắt vì tội danh buôn bán, tàng trữ và sử dụng ma túy trái phép. Jun Seo, người bị Giang Cư Mận hiểu lầm suốt 5 năm dòng, cuối cùng cũng được minh oan. Giang Cư Mận đồng loạt quay xe xin lỗi Jun Seo vì những bài viết công kích vu oan giá họa cho cô trước kia. Hình ảnh của Jun Seo trong mặt người hâm mộ cũng đã thăng hạng hơn rất nhiều. Thế nhưng rắc rối mới cũng nhanh chóng kéo đến. Giờ đây thân phận của Jun Seo đã không còn như trước, vì vậy cô và Dung Úc cũng không thể hẹn hò thoải mái như xưa. Khi hai người đang tay trong tay dạo quanh công viên, một nhóm fan hâm mộ của Jun Seo bỗng từ đâu kéo tới. Bọn họ tới đây vì muốn xin chữ ký của Jun Seo. Mặc dù Jun Seo rất vui khi được mọi người yêu mến trở lại, nhưng cô quan tâm tới tâm trạng của Dung Úc nhiều hơn. Đối mặt với những câu hỏi dồn dập của người hâm mộ, Dung Úc chỉ có thể nói dối rằng anh và Jun Seo chỉ là bạn thân. Thế nhưng bất luận như thế nào thì bức ảnh hai người hẹn hò vẫn được lan truyền khắp các mạng xã hội. Đương nhiên tin tức này cũng nhận được sự quan tâm chú ý của Giang Cư Mận. Đến cả giám đốc và quản lý của Jun Seo cũng bắt đầu nghi ngờ nhân sinh chuyện hai người đang hẹn hò. Vào ngày Dung Úc đưa Jun Seo về nhà, cô không nhịn được mà bày tỏ tình cảm với anh ngay trên xe. Anh quản lý đang đứng trước cửa nhà đợi Jun Seo đã vô tình nhìn thấy cảnh tượng này. Sau khi nghe Jun Seo giải thích đến khô cả họng, anh quản lý vẫn mắt chữ A miệng chữ O vì kinh ngạc. Thế nhưng cuối cùng anh vẫn bị lay động trước sự làm nũng của Jun Seo. Không còn cách nào khác, anh chỉ đành đồng ý với việc Jun Seo và Dung Úc đang hẹn hò ngầm. Sự nghiệp của Jun Seo vẫn đang phát triển theo năm tháng. Nhà sản xuất trước đó từ chối không để Jun Seo diễn vai luật sư đã mặt dày mày dạn chủ động liên lạc lại với Jun Seo. Bà mong Jun Seo không ghi thù những chuyện bà cho là nhỏ nhặt trong quá khứ. Mặc dù Jun Seo đã tức giận vô cùng nhưng suy cho cùng cô rất mê cái kịch bản này. Cuối cùng Jun Seo đồng ý gác lại hết tất cả thù hận trong quá khứ, bắt tay hợp tác với nhà sản xuất. Hôm sau Jun Seo vẫn tới văn phòng luật sư làm việc như thường ngày. Thế nhưng hôm nay lại có một nhóm phóng viên bao vây xung quanh văn phòng luật. Dung Úc nhanh chóng chạy về phía cửa nắm tay Jun Seo rời đi. Những người có mặt tại đó tận mắt chứng kiến cảnh tượng này bắt đầu xôn xao bàn tán về mối quan hệ của hai người. Dung Úc đã dẫn Jun Seo về nhà mình để trốn cánh phóng viên. Lúc này bụng của Jun Seo bắt đầu biểu tình vì quá đói. Thế nhưng trong nhà Dung Úc lại chẳng còn một cái gì có thể ăn được. Hết cách, Jun Seo đành mượn quần áo Dung Úc để cải trang, sau đó hai người cùng nhau đi mua thức ăn. Ấy vậy mà vẫn có một vài người nhận ra Jun Seo. Hai người bỗng cảm nhận được một nỗi buồn khó tả. Hóa ra đối với Jun Seo mà nói, giữa sự nghiệp và tình yêu cô không thể cân bằng một cách hoàn hảo. Giữa hai người đột nhiên xuất hiện vô số những chướng ngại vật vô hình. Đương nhiên Dung Úc thông minh cũng nhận ra điều này. Quản lý của Jun Seo chủ động tới tìm Dung Úc, hẹn anh ra quán cà phê nói chuyện. Quản lý hy vọng Dung Úc không ngáng chân Jun Seo trên con đường phát triển sự nghiệp. Nói cách khác, anh quản lý muốn Dung Úc chủ động chia tay với Jun Seo. Thế nhưng Dung Úc đã từ chối thẳng lời đề nghị vớ va vớ vẩn của anh quản lý. Thế nhưng Dung Úc không ngờ rằng đến cả giám đốc cũng đang dùng vô số những hình thức khác nhau để thuyết phục anh chia tay.
Dung Úc biết Jun Seo vô cùng đam mê nghiệp diễn. Jun Seo tới công ty luật thực tập cũng chỉ vì muốn trau dồi khả năng diễn xuất của mình. Lúc này Dung Úc cũng bắt đầu rơi vào trầm tư. Cuối cùng sau khi cân nhắc kỹ lưỡng, Dung Úc hẹn Jun Seo đi xem phim. Dung Úc muốn nhân dịp này nói lời chia tay với Jun Seo. Dù không nỡ nhưng Dung Úc không muốn cản đường Jun Seo. Sau tất cả, Dung Úc đã nói ra những lời mà Jun Seo không muốn nghe. Vì không muốn ảnh hưởng tới sự nghiệp của Jun Seo cho nên Dung Úc quyết định nói lời chia tay cô. Khi nghe Dung Úc nói ra những lời này, Jun Seo gần như suy sụp. Jun Seo cho rằng việc cô lừa dối bấy lâu đã khiến Dung Úc cảm thấy bất mãn. Jun Seo hốt hoảng đưa ra một loạt những câu hỏi. Mặc dù Dung Úc không muốn nhìn thấy Jun Seo đau khổ nhưng anh không thể làm gì khác. Dung Úc không nói không rằng quay người rời đi như chưa hề có cuộc chia ly. Jun Seo đứng ngây ra đó bật khóc không thành tiếng. Jun Seo thật sự không hiểu vì sao người từng hứa sẽ luôn bên cô lại đột nhiên bỏ cô mà đi như vậy. Ngày hôm sau, anh quản lý vừa mới đến nhà đã thấy Jun Seo khóc nức nở. Thấy Jun Seo đau khổ vì tình như vậy, anh quản lý đột nhiên cảm thấy vô cùng tự trách bản thân. Thế nhưng anh không dám nói ra sự thật với Jun Seo. Lúc này Jun Seo đã khóc đến sưng cả mắt, thế nhưng cô vẫn nhất quyết tự mình tới văn phòng luật thu dọn đồ đạc. Sau khi cố gắng điều chỉnh cảm xúc, Jun Seo nhẹ nhàng mở cửa văn phòng của Dung Úc. Thật ra Dung Úc đã để mắt tới Jun Seo kể từ khi cô bước chân vào văn phòng luật. Bất luận có chuyện gì xảy ra, Dung Úc cũng không dám ngẩng đầu nhìn Jun Seo lấy một cái. Dung Úc sợ bản thân sẽ bật khóc khi nhìn thấy ánh mắt của Jun Seo. Thế nhưng cứ né tránh mãi như vậy cũng không phải cách hay. Vậy là Dung Úc lại phải hóa trang thành kẻ phản diện thêm một lần nữa. Jun Seo thật sự không ngờ Dung Úc lại là một người vô tâm sự vậy. Sau khi thu dọn đồ đạc, Jun Seo trốn trong cầu thang bộ không kìm được lòng bật khóc như mưa. Bên này Dung Úc cũng cảm thấy vô cùng khó chịu. Đúng lúc này Sewon đột nhiên gọi điện thoại rủ Dung Úc đi uống rượu. Dung Úc không ngờ rằng lần này anh tới đây là để ăn cơm chó của Sewon và Yeoryung. Sewon thật sự đã quay về bên Yeoryung. Hai người liên tục thể hiện tình cảm trước mặt Dung Úc, lại còn thường xuyên nhắc tới Jun Seo. Dung Úc chỉ có thể âm thầm chịu đựng sự đả kích này một mình. Kể từ khi chia tay Jun Seo, Dung Úc luôn trong trạng thái tâm hồn treo ngược cành cây. Thậm chí Dung Úc còn không lái xe chỉ để ngắm biển quảng cáo của Jun Seo trên xe bus. Mỗi ngày Dung Úc đều ngoan ngoãn ngồi đợi xe bus đến đón. Bên này sau khi chia tay Dung Úc, sự nghiệp của Jun Seo bắt đầu phất lên như diều gặp gió. Jun Seo cũng đã giành được vai nữ chính đúng như ước nguyện của cô. Dung Úc chỉ có thể lên mạng xem tin tức của Jun Seo ở khắp các nền tảng mạng xã hội. Hôm nay có một người phụ nữ đột nhiên chạy vào văn phòng luật yêu cầu được gặp Dung Úc. Hóa ra bà chính là mẹ của anh ngốc trong vụ án tiễn chồng Jun Hee đi chầu Diêm Vương. Nhìn người phụ nữ đang khóc nức nở trước mặt, Dung Úc chợt nhận ra vụ án hãm hại chồng Jun Hee dường như vẫn còn uẩn khúc. Thế nhưng Dung Úc còn chưa kịp điều tra thêm về vụ án này, tòa án đã kết tội anh ngốc 20 năm tù. Sau khi rời khỏi tòa án, người phụ nữ cầu xin Dung Úc giúp con trai bà trắng án. Lúc này Dung Úc vô tình phát hiện Jun Hee đã ôm tiền cao chạy xa bay. Dung Úc ngày càng có niềm tin vào trực giác của mình. Sau đó Dung Úc đã đích thân tới trại giam thăm anh ngốc. Một lần nữa Dung Úc thử hỏi anh ngốc về tình hình khi xảy ra vụ án. Từ đầu tới cuối anh ngốc vẫn luôn lặp đi lặp lại rằng anh chỉ đâm một nhát mà thôi. Dung Úc quyết tâm sẽ lội ngược dòng giúp anh ngốc trắng án. Sau khi biết tin Dung Úc muốn giúp anh ngốc trắng án, giám đốc liền mắng Dung Úc té tát. Anh cho rằng hành động này của Dung Úc là vô cùng nguy hiểm. Sắc mặt của giám đốc lập tức tối sầm lại. Là một luật sư dày dặn kinh nghiệm, Dung Úc nên biết rõ tính nghiêm trọng của vụ việc lần này. Khả năng văn phòng luật đi đời nhà ma theo Dung Úc là vô cùng lớn. Thế nhưng Dung Úc không muốn trở thành một luật sư chỉ màng đến lợi lộc mà không quan tâm đúng sai. Cũng vì chuyện này mà hai người đã lớn tiếng với nhau. Dung Úc một thân một mình đối mặt với mọi thứ dẫn đến thường xuyên xuất hiện ảo giác. Dung Úc có cảm giác Jun Seo vẫn luôn ở bên cạnh anh như chưa hề có cuộc chia ly. Dung Úc lấy ra mẩu giấy nhớ Jun Seo đã viết cho anh trước đó. Trên đó có ghi rõ Jun Seo sẽ luôn là hậu phương vững chắc đứng sau ủng hộ Dung Úc trên con đường anh đã chọn. Jun Seo hy vọng Dung Úc có thể vững tâm trên con đường bản thân đã chọn. Dung Úc vốn đã định buông xuôi nhưng sau khi đọc được mảnh giấy này, anh như được nạp đầy năng lượng. Nhìn Jun Seo trên biển quảng cáo, Dung Úc chợt nhận ra bản thân đã sai. Chính Dung Úc đã đẩy Jun Seo, người luôn ủng hộ anh, vô điều kiện ra xa. Lúc này Dung Úc đã không còn đủ khả năng khống chế cảm xúc của mình. Dung Úc bỗng bật khóc như một đứa trẻ. Bởi vì vụ án của anh ngốc mà Dung Úc và giám đốc bắt đầu nảy sinh mâu thuẫn. Hai người đụng độ trong thang máy nhưng cả hai đều im lặng, không ai nói với ai câu nào. Dung Úc không muốn vì sự cố chấp của mình mà ảnh hưởng tới miếng cơm manh áo của giám đốc và văn phòng luật. Chính vì vậy Dung Úc đã chủ động nộp đơn xin thôi việc. Không ngờ hành động bồng bột này của Dung Úc lại khiến giám đốc tức ói máu. Cuối cùng giám đốc đồng ý cho Dung Úc thôi việc mà trong lòng chẳng hề vui. Cùng một lúc mất đi cả tình yêu và sự nghiệp, Sewon lo sợ Dung Úc sẽ không chịu nổi cú sốc này. Tối đó Sewon đã chủ động mời Dung Úc đi uống rượu. Mãi tới khi Dung Úc tới nơi mới phát hiện đây là một bữa tiệc hồng môn. Hóa ra Sewon đã lén lút sau lưng Dung Úc mời cả giám đốc tới làm đôi ba chén rượu cho vui nhà vui cửa. Vì muốn hai người có không gian riêng, Sewon tìm bừa một cái cớ rồi rời đi trước. Giám đốc và Dung Úc bị bỏ lại trợn tròn mắt nhìn nhau. Cuối cùng giám đốc vẫn phải chủ động mở lời trước. Anh rất thắc mắc vì sao Dung Úc lại nộp đơn thôi việc. Dung Úc chỉ có thể cắn răng thừa nhận rằng anh làm như vậy vì cảm thấy hổ thẹn. Nghe xong giám đốc im lặng một thật lâu. Không lâu sau, giám đốc đột nhiên nhắc lại chuyện đã xảy ra 5 năm trước khi Dung Úc mới chân ướt chân ráo bước vào ngành. Đã có lúc Dung Úc từng cảm thấy bị cô lập vì áp lực công lý giống như hiện tại. Khi đó giám đốc đã đồng hành cùng Dung Úc vượt qua mọi khó khăn thử thách. Vậy mà bây giờ Dung Úc lại đánh mất niềm tin ở chính bản thân mình. Đây mới là nguyên nhân chính khiến giám đốc tức cái mình.
Sau khi gỡ rối hết thảy những thắc mắc trong lòng, hai người lại quay về kề vai sát cánh bên nhau. Cùng lúc đó, Jun Seo cũng tìm đủ mọi cách để nghe ngóng tin tức về Dung Úc. Hôm đó khi đang quay phim tại tòa án, Jun Seo vô tình bắt gặp Sewon, bạn cùng phòng của Dung Úc. Sewon không chút do dự nói cho Jun Seo biết toàn bộ sự thật. Dạo gần đây vì muốn lật lại phán quyết của chính mình mà Dung Úc ăn không ngon ngủ không yên. Nghe xong, Jun Seo lập tức cảm thấy lo lắng cho sức khỏe của Dung Úc. Tại văn phòng luật, Dung Úc đang thảo luận với các luật sư khác về những bằng chứng anh đã thu thập được từ vụ án của Jun Hee. Luật sư Choi, một luật sư chuyên tư vấn ly hôn, cho rằng rất có thể Jun Hee đã và đang cắm cho chồng mình một cặp sừng siêu to khổng lồ. Đối với Dung Úc, nghi vấn này cho anh một bước ngoặt khá lớn. Đây là một trận chiến khó khăn nhưng Dung Úc lại không có thư ký giúp đỡ. Vì vậy giám đốc đã để cậu thực tập sinh đảm đương vị trí quan trọng này. Trong lúc dọn dẹp đồ đạc, cậu thực tập sinh vô tình nhặt được chiếc bút Jun Seo để quên trên bàn làm việc. Chính vì vậy anh đã lén lút gọi điện thoại cho Jun Seo. Vừa hay Jun Seo đang muốn tìm một cái cớ hoàn hảo để tới gặp Dung Úc. Đối với Jun Seo, đây là một cơ hội tốt ngàn năm có một. Không nghĩ nhiều, Jun Seo trực tiếp chạy tới văn phòng luật. Khoảnh khắc Dung Úc nhìn thấy Jun Seo, trong lòng anh bỗng dậy sóng. Cậu thực tập sinh vô cùng hiểu chuyện, thấy vậy liền kiếm cớ ra ngoài để Jun Seo và Dung Úc có không gian riêng. Nhìn gương mặt gầy gò xanh xao của Dung Úc, Jun Seo liền tìm 1001 lý do để rủ anh đi ăn. Nhưng Dung Úc biết nếu như lúc này anh để lộ suy nghĩ của bản thân thì mọi chuyện sẽ thất bại thảm hại. Hết cách, Dung Úc chỉ có thể làm mặt lạnh từ chối lời mời của Jun Seo. Nghe vậy, Jun Seo đành buồn bã rời đi. Dung Úc cũng cất giấu cảm xúc của mình vào một góc, tiếp tục tìm kiếm bằng chứng có liên quan đến vụ án. Cuối cùng may mắn đã mỉm cười với Dung Úc, anh đã phát hiện thêm bằng chứng mới. Nếu anh ngốc thật sự tiễn chồng Jun Hee về nơi Tây Phương Cực Lạc như những gì cô ta đã nói thì tại sao áo của anh ngốc lại không dính máu? Vào ngày diễn ra phiên xét xử đầu tiên, Dung Úc đã công bố những phát hiện mới của mình. Thế nhưng lúc này nhân chứng đã tới, không ngờ nhân chứng lại chính là Jun Hee, người đã biến mất trước đó. Mặc dù ngoài mặt Jun Hee luôn tỏ ra bản thân cảm thấy vô cùng có lỗi với anh ngốc, thế nhưng cô lại không ngần ngại vạch trần tội ác của anh, rằng thì mà là anh ngốc chính là sát nhân chém người không gây tay. Sau khi quay về văn phòng luật, Dung Úc bắt đầu xem lại camera giám sát. Dung Úc phát hiện người đàn ông luôn kè kè bên Jun Hee đã vô tình để lại dấu vân tay trên cửa kính. Sau khi so sánh mẫu vật, Dung Úc phát hiện người đàn ông này chính là chồng cũ của Jun Hee, người được cho là đã ngỏm củ tỏi. Lần này trong phiên tòa không một ai dám đứng dậy phản bác Dung Úc. Không bao lâu sau, chồng cũ của Jun Hee đã bị Yeon thẩm vấn. Anh ta thừa nhận bản thân cùng Jun Hee đã ám sát chồng Jun Hee để chiếm đoạt tiền bảo hiểm. Sau đó họ dụ dỗ anh ngốc để anh trở thành vật thế thân. Hung thủ thật sự được đưa ra ánh sáng, Dung Úc cũng bắt đầu nổi như cồn. Cuối cùng Dung Úc và giám đốc đã kề vai sát cánh bên nhau, cùng nhau vượt qua khó khăn này. Bên này, từ miệng anh quản lý Jun Seo vô tình biết được lý do thật sự khiến Dung Úc nói lời chia tay. Nghe xong, Jun Seo nóng lòng tới tìm Dung Úc. Jun Seo muốn được tâm sự thật lòng với Dung Úc. Nếu anh thật sự suy nghĩ cho cô thì đừng rời xa cô lúc này, bởi vì trong lòng Jun Seo việc mất đi Dung Úc còn đau đớn hơn việc bị fan phản bội gấp trăm ngàn lần. Lúc này Dung Úc mới tỉnh ngộ. Dung Úc không nhịn được mà nói ra hết nỗi lòng của mình với Jun Seo. Sau tất cả, hai người lại quay về bên nhau. Dung Úc nóng lòng muốn được ôm chặt Jun Seo vào lòng. Cả hai lại tìm được cảm giác ngọt ngào như thuở ban đầu. Hai người đã đến cửa nhà Jun Seo nhưng Dung Úc không muốn nói lời từ biệt. Dung Úc quyết định ở lại chờ tới khi Jun Seo chìm vào giấc ngủ mới chịu rời đi. Jun Seo vô cùng bất ngờ khi biết cô không phải là người duy nhất cảm thấy đau khổ sau khi chia tay. Nhìn Dung Úc lạnh lùng vậy thôi nhưng bên trong anh vô cùng yếu đuối. Sau khi nói lời chia tay, Dung Úc đã khóc rất nhiều. Nghe xong, Jun Seo không nhịn được muốn qua đêm với Dung Úc. Nào ngờ sự thật phũ phàng vượt xa sức tưởng tượng của Jun Seo. Niềm tin và hy vọng của Jun Seo biến mất hoàn toàn khi thấy Dung Úc chia đôi chiếc giường. Dung Úc quả không hổ danh là một trực nam chính hiệu, không biết bao giờ anh mới có thể giác ngộ vấn đề này. Sáng sớm ngày hôm sau, cả hai cùng nhau chuẩn bị bữa sáng tình yêu. Đúng lúc này, anh quản lý đột nhiên bấm chuông cửa inh ỏi. Nếu Jun Seo chọn cách phớt lờ không mở cửa thì anh quản lý cũng sẽ tự ý mở vì anh có mật khẩu. Không nghĩ nhiều, Jun Seo lập tức kéo Dung Úc trốn trong phòng tắm. Thế nhưng Jun Seo tính không bằng anh quản lý tính. Anh quản lý tới đây vì muốn mượn nhà vệ sinh. Người đời thường nói buồn nào rồi cũng sẽ qua, chỉ có buồn ẻ là chưa tha ai bao giờ. Jun Seo có ngăn cản như thế nào cũng không thể cản bước anh quản lý. Thời khắc anh quản lý mở cửa, trái tim Jun Seo như muốn nhảy ra khỏi cổ họng. May mà Dung Úc thông minh đã nhanh trí trốn sau tấm rèm. Vốn tưởng đã thoát được một bàn thua trông thấy. Ai ngờ anh quản lý vừa bấm nút xả bồn cầu thì chuông điện thoại di động của Dung Úc đột nhiên reo vang. Anh quản lý từ từ kéo rèm phòng tắm. Trong lúc hoảng loạn, Dung Úc vô tình chạm phải công tắc vòi hoa sen, vô tình tạo ra một cảnh tượng vừa ướt át vừa hề hước. Anh quản lý ngơ ngác như chó lác vì không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Sau một hồi phân tích, anh quản lý mới nhận ra Dung Úc và Jun Seo đã quay lại. Không những vậy, hai người còn nóng lòng muốn sống chung một nhà. Buổi tối, Dung Úc đích thân đi mua món sushi mà Jun Seo yêu thích nhất. Dung Úc vừa bước chân ra khỏi nhà hàng thì nhận được thông báo Jun Seo cần phải tăng ca gấp. Trong cơn tuyệt vọng, Dung Úc ngồi thẫn thờ giải quyết 2 phần ăn. Đúng lúc này, Sewon cũng vừa mới đi làm về. Sewon rất thắc mắc ngày hôm qua Dung Úc đã đi đâu mà cả đêm không về. Từ đầu tới cuối, Dung Úc vẫn im lặng không nói nửa lời. Dung Úc không muốn nói cho ai biết chuyện anh và Jun Seo gương vỡ lại lành. Ngày hôm sau, giám đốc văn phòng luật tổ chức một cuộc họp. Giám đốc cho biết trường quay nơi Jun Seo đang đóng phim cần một chuyên gia pháp lý giúp họ xử lý những câu thoại có liên quan tới pháp luật. Giám đốc vốn là fan cuồng của Jun Seo cho nên đã tự đề cử chính mình.
Ai ngờ Dung Úc vừa nghe giám đốc nhắc tới Jun Seo liền giơ tay xung phong tham gia. Sự nhiệt tình đến khác thường của Dung Úc khiến tất cả mọi người đều cảm thấy hoài nghi. Sau khi bỏ phiếu, Dung Úc chiếm ưu thế với số phiếu thăm là 3 phiếu. Chính vì vậy Dung Úc sẽ thay giám đốc tới trường quay. Thấy Dung Úc xuất hiện ở trường quay, Jun Seo lập tức cảm thấy hạnh phúc vỡ òa. Jun Seo vội vàng kiếm cớ muốn nhờ Dung Úc sửa lời thoại để kéo anh vào phòng nghỉ. Nhân lúc không có ai, hai người trao cho nhau một cái ôm thắm tình quân dân. Hai người đang thể hiện tình cảm thì anh quản lý bất ngờ xông vào. Đúng là không một cuộc tình nào mà không có kỳ đà cản mũi. Jun Seo xấu hổ bỏ đi trước. Anh quản lý khuyên Dung Úc phải biết tiết chế tình cảm ở những nơi đông người. Thế nhưng Dung Úc chọn cách bỏ ngoài tai những lời anh quản lý nói. Tối đó Jun Seo lại mời Dung Úc tới nhà giúp cô sửa lời thoại. Trong trí tưởng tượng phong phú của Jun Seo, khi diễn tới cảnh hôn, Dung Úc nhất định sẽ phim giả việc thật. Jun Seo sẽ coi đó là điều đương nhiên, rồi hai người dần chìm đắm vào vị ngọt của tình yêu. Có thể thấy Jun Seo đã quên rằng Dung Úc là một thanh niên nghiêm túc chính hiệu. Những cảnh diễn được Dung Úc chọn toàn là những đoạn phim trinh thám hình sự. Trong lúc diễn tập, Dung Úc không ngừng nhắc nhở tác phong của Jun Seo. Chỉ là diễn tập thôi mà Jun Seo còn cảm thấy căng thẳng hơn cả khi bấm máy. Trong cơn tuyệt vọng, Jun Seo chỉ có thể kiếm cớ đi pha trà để thoát khỏi Dung Úc. Dung Úc vẫn ngồi nghiêm túc nghiên cứu kịch bản. Lúc này Dung Úc mới phát hiện phân cảnh nam nữ chính phanh xích lô. Vừa nghĩ tới cảnh tượng một người đàn ông khác có thể chạm vào bờ môi của Jun Seo, Dung Úc bỗng cảm thấy hoang mang tột độ. Đợi đến ngày bấm máy, Dung Úc phải tận mắt chứng kiến cảnh tượng Jun Seo ôm hôn người đàn ông khác. Sau một hồi đấu tranh tư tưởng, Dung Úc không kìm được lòng mà hét lớn kêu tất cả dừng lại. Dung Úc cảm thấy cảnh tượng ôm hôn thắm thiết như vậy xuất hiện trong kịch bản là điều không cần thiết. Đạo diễn nghe xong liền cảm thấy sốc đến tận óc. Anh quản lý đứng một bên thật sự không thể chịu đựng thêm nữa, vội vàng kéo Dung Úc đi. Điều này khiến Dung Úc buồn thối ruột suốt cả một ngày. Tối đó Jun Seo bất ngờ tới tham gia tiệc liên hoan cùng mọi người trong văn phòng luật. Nhân dịp này, Jun Seo cũng thông báo cho mọi người biết cô chính là bạn gái của Dung Úc. Toàn bộ công nhân viên có mặt tại đó đều ngỡ ngàng ngơ ngác bật ngửa khi nghe Jun Seo công khai tin đồn tình ái. Đêm đó giữa Jun Seo và Dung Úc đã phát sinh chuyện ngoài ý muốn. Sáng sớm ngày hôm sau, Dung Úc vội vàng quay về căn hộ. Sewon vẫn cho rằng Dung Úc vẫn chưa vực dậy từ nỗi đau thất tình. Chính vì vậy mà Dung Úc mới ra ngoài tìm niềm vui cả đêm để làm tê liệt cảm xúc của bản thân. Sewon đột nhiên cảm thấy đau lòng thay anh bạn thân. Thậm chí Sewon còn có ý định giúp Dung Úc tìm người mới. Khi Dung Úc nhận được điện thoại của Sewon, anh vẫn cho rằng Sewon muốn hẹn anh đi ăn tối. Sau khi biết chuyện, Jun Seo cũng muốn tới đó dùng bữa cùng hai người. Không ngờ người xuất hiện trước mặt Dung Úc không phải là Sewon mà là một cô gái xinh đẹp. Cô gái ngồi đối diện không ngừng khen Dung Úc đẹp trai các kiểu. Jun Seo vừa đến nơi đã nhìn thấy cảnh tượng khá là 3 chấm này. Lúc này Jun Seo không muốn quan tâm tới bố con thằng nào hết. Jun Seo lập tức kéo Dung Úc đứng dậy tuyên bố chủ quyền với cô gái ngồi đối diện. Về tới nhà, Dung Úc vẫn thấp thỏm không yên. Anh rất muốn biết lúc này Jun Seo có ghen hay không. Thế nhưng điều Jun Seo lo lắng là Dung Úc quá đẹp trai. Jun Seo lo sợ vẻ đẹp của Dung Úc sẽ đánh cắp trái tim của những người con gái khác. Dung Úc gần như vỡ òa trong sự hạnh phúc khi có một cô bạn gái đáng yêu như Jun Seo. Ngày hôm sau, anh quản lý bất ngờ nhận được thông báo đoàn phim muốn đẩy nhanh tiến độ. Vì vậy Jun Seo cần sang nước ngoài quay phim trong ngày mai. Lịch quay quá gấp gáp, Jun Seo và Dung Úc chỉ còn 19 tiếng ở bên nhau trước khi Jun Seo đi công tác. Cả hai đều phải chạy đua với thời gian để có thời gian gặp mặt đối phương. Thế nhưng Dung Úc vừa xin nghỉ phép thì thư ký Giang chạy vào thông báo người ủy thác đã bị bắt. Vì đạo đức nghề nghiệp, Dung Úc đành gấp rút lên đường đi xử lý vụ việc. Chính vì vậy mà thời gian hai người ở bên nhau đã ít giờ còn ít hơn. Sau khi xong việc, Dung Úc vội vàng nhờ đồng nghiệp giúp anh giải quyết nốt những thủ tục rườm rà phía sau. Thư ký Giang thông báo hôm nay văn phòng luật có sự xuất hiện của một cô thư ký vô cùng đặc biệt. Đợi tới khi Dung Úc quay về phòng làm việc mới phát hiện Jun Seo đã ngồi trong phòng chờ anh tự bao giờ. Cứ như vậy hai người cùng nhau xử lý nốt vụ án. Cả hai cũng coi đây là khoảng thời gian họ dành cho nhau trước khi Jun Seo đi công tác. Thế nhưng chuyện tốt thường không dễ dàng. Hai người không dễ gì mới có thể hoàn thành công việc chuẩn bị đi hẹn hò. Đúng lúc này anh quản lý bỗng gọi điện tìm Jun Seo. Hóa ra Jun Seo đã quên lịch livestream giao lưu với fan hâm mộ. Mặc dù Jun Seo vô cùng thất vọng nhưng cô cũng không thể thất hứa với fan hâm mộ của mình. Bên này Dung Úc đang ngồi làm việc mà chỉ nghĩ tới Jun Seo. Vì vậy dù đang làm việc nhưng Dung Úc vẫn phải xem livestream của Jun Seo. Nhờ việc tích cực tương tác, Dung Úc đã giành được cơ hội nói chuyện với Jun Seo. Khoảnh khắc điện thoại được kết nối, Jun Seo vô cùng kinh ngạc khi nghe thấy giọng Dung Úc. Trước mặt đông đảo fan hâm mộ, hai người đã ngầm trao cho nhau những lời nói ngọt ngào. Người hâm mộ biết hết nhưng vẫn làm ngơ như chưa thấy gì. Ngày hôm sau, Jun Seo vừa ra nước ngoài công tác đã gọi điện thoại về cho Dung Úc. Jun Seo mong Dung Úc không tin những tin tức xuất hiện trên mạng xã hội. Dung Úc tò mò xem bản tin mới nhất, hóa ra chỉ là tin đồn tình ái giữa Jun Seo và nam chính. Tin tức lan truyền rất nhanh, tất cả mọi người đều lo lắng Dung Úc sẽ cảm thấy khó chịu khi đọc được đoạn tin này. Trải qua một tháng quay phim vất vả ở nước ngoài, Jun Seo vội vàng về nước mong được gặp Dung Úc càng sớm càng tốt. Thế nhưng Jun Seo chờ mãi vẫn không thấy Dung Úc tới đón. Đã vậy cô gọi đến cháy máy anh cũng không nghe. Trong lòng Jun Seo vừa cảm thấy lo lắng vừa cảm thấy có chút mất mát. Jun Seo lo lắng Dung Úc vẫn còn giận cô vì tin đồn thất thiệt kia. Suốt cả đoạn đường về nhà, Jun Seo chỉ biết thở dài thườn thượt. Thế nhưng vừa bước chân vào phòng khách, Jun Seo đã thấy căn phòng ngập tràn ánh nến. Một giây sau, Dung Úc đã xuất hiện cùng một bó hoa trên tay. Jun Seo không ngờ trực nam như Dung Úc cũng có ngày lãng mạn như vậy. Jun Seo ngầm quyết định người đàn ông này chắc chắn sẽ là chồng của cô.
Ngày hôm sau, Jun Seo tới tìm giám đốc công ty truyền thông. Jun Seo muốn công khai sự thật cô đang hẹn hò với Dung Úc cho tất cả mọi người biết. Hiện tại bộ phim sắp được công chiếu, Jun Seo không muốn xuất hiện thêm một tin đồn tình ái nào khác. Jun Seo cảm thấy thật bất công cho Dung Úc khi không cho anh một danh phận đàng hoàng. Jun Seo không muốn Dung Úc phải chịu thêm bất kỳ đả kích nào khác. Chính vì vậy, Jun Seo đã lên kế hoạch tổ chức một buổi họp báo. Jun Seo muốn nhân cơ hội này công khai tình cảm với Dung Úc trước người hâm mộ và các bên truyền thông. Dung Úc và Jun Seo tay trong tay xuất hiện trước mặt mọi người. Jun Seo tin rằng người hâm mộ sẽ luôn yêu thương cô cho dù có chuyện gì xảy ra. Jun Seo hy vọng người hâm mộ có thể hiểu cho tình yêu chân thành của cô mà chúc phúc cho cô và Dung Úc. Bộ phim chạm vào trái tim em đến đây là hết rồi. Cảm ơn cả nhà yêu đã đón xem. Nếu các bác thấy hay thì hãy để lại một like và một subscribe để động viên tinh thần chúng tôi nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người. Tập hôm nay đến đây là hết mất rồi. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Còn giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.